Có những lúc ta chỉ cần một lần nhẫn nhục là tránh được muôn nghìn khổ lụy. Có những lời nếu ta buông ra sẽ khiến cả đời hối hận. Nhưng cũng có những lúc chỉ cần im lặng, nở một nụ cười là đủ để gió tan, mây tạnh, tâm an. Đức Phật dạy rằng nhẫn nhục là sức mạnh của người trí. Kẻ ngu si lấy oán báo oán, người trí dùng từ bi hóa oán. Trong 8.400.000 pháp môn, nhẫn nhục là một con đường mầu nhiệm, giúp người học đạo chuyển hóa khổ đau, gỡ bỏ nghiệp chướng và gieo phước lành cho chính mình. Nhẫn không phải là yếu hèn, cũng không phải là cam chịu. Nhẫn là một loại trí tuệ, là khi ta thấy rõ bản chất của sân hận, hiểu được quy luật nhân quả và biết rằng mọi sự xảy ra đều có nguyên nhân. Khi tâm ta sáng, ta không còn muốn tranh, không còn cần hơn thua. Vì người trí biết rằng thắng người chẳng bằng thắng mình. Cuộc sống luôn có những va chạm, những tổn thương, những lời khiến lòng ta nhói đau. Nhưng người biết nhẫn nhục là người không để tâm mình bị cuốn vào dòng xoáy đó. Họ đứng yên giữa dông bão để nhìn mọi thứ đi qua như một người quan sát, chứ không dính mắc. Đó mới chính là sức mạnh của người có trí. Trong video nhẫn nhục là sức mạnh của người trí, đây là 10 bí quyết hóa giải khổ đau qua việc nhẫn nhục. Bạn sẽ được lắng nghe những lời dạy sâu sắc giúp ta hiểu vì sao nhẫn nhục không chỉ giúp tâm an, mà còn là cội nguồn của phước đức. Mỗi khi ta nhẫn được một lần, ta đang trả một phần nghiệp. Mỗi khi ta tha thứ, ta đang giải thoát cho chính mình. Người xưa có câu, một câu nhịn, 9 điều lành. Khi ta biết nhẫn, lòng sân dừng lại. Khi sân dừng lại, tâm sáng ra. Khi tâm sáng, trí tuệ khởi sinh. Và khi trí tuệ có mặt, khổ đau tan biến. Tất cả chỉ bắt đầu từ một niệm buông. Hãy thử nhớ lại xem, trong đời có bao lần ta tự làm mình khổ vì những điều nhỏ bé. Một lời nói, một ánh nhìn, một hành động trái ý, chỉ cần tâm không nhẫn là bao nhiêu bình yên tan biến. Nhưng nếu ta dừng lại một chút, hít sâu một hơi, nhìn người kia bằng tâm từ bi, ta sẽ thấy rằng họ cũng chỉ là người đang khổ như ta. Và bỗng nhiên, lòng ta nhẹ hẳn. Phật dạy, nhẫn nhục là con đường đưa đến trí tuệ. Không có trí, không thể nhẫn. Không có nhẫn, không thể an. Người càng hiểu sâu, càng biết im lặng. Người càng thấy rõ bản chất vô thường, càng biết buông bỏ. Nhẫn không phải là giữ trong lòng cho đến một ngày bùng nổ, mà là chuyển hóa từ bên trong, để tâm không còn bị dao động bởi ngoại cảnh. Nhẫn là thấy rõ, biết rõ, nhưng vẫn mỉm cười. Là đối diện với điều khó chịu bằng tâm từ, không phản ứng, không phán xét. Là buông bỏ cái tôi, để nuôi dưỡng lòng từ bi. Trong 10 bí quyết mà video chia sẻ, mỗi bí quyết là một viên ngọc sáng, giúp bạn hiểu rằng khi nhận được một lần là tự cứu mình khỏi một cơn bão tâm. Khi biết lắng nghe thay vì phản ứng là đang gieo nhân lành cho tương lai. Khi không nói lời làm tổn thương là đang giữ phước trong từng hơi thở. Khi tha thứ là đang mở cửa trái tim để an lạc bước vào. Cuộc đời vốn ngắn ngủi, nếu ta cứ ôm mãi giận hờn, ai sẽ là người đau khổ đầu tiên? Không phải ai khác, chính là ta. Mỗi khi sân hận nổi lên, hãy nhớ rằng ta không thể đốt người khác mà tay mình không bị bỏng. Người biết nhẫn là người biết thương mình, thương người. Biết rằng phía sau mỗi hành động sai trái là một tâm hồn tổn thương. Thay vì phản ứng, hãy nhìn họ bằng con mắt hiểu và thương. Đó chính là con đường của trí tuệ và từ bi mà Đức Phật chỉ dạy. Đời người, ai cũng có lúc phải nhẫn, như nhẫn với người, nhẫn với việc và có khi nhẫn với chính mình. Nhẫn để vượt qua sự nóng nảy, nhẫn để buông bỏ chấp niệm, nhẫn để giữ cho tâm mình không bị cuốn trôi. Khi biết nhẫn, ta thấy rõ rằng khổ đau không đến từ bên ngoài, mà từ chính cách ta phản ứng với nó. Và rồi, khi tâm đủ tỉnh, ta sẽ nhận ra nhẫn không còn là điều khó. Bởi khi tâm đã sáng, nhẫn trở thành tự nhiên như hơi thở. Lúc ấy, dù đời có sóng gió, lòng vẫn như mặt hồ phẳng lặng, phản chiếu trăng trong. Video này không chỉ là những lời Phật dạy, mà còn là một lời nhắc dịu dàng. Hãy sống chậm lại. Hãy nhìn sâu vào từng niệm giận trong mình. Hãy để trí tuệ soi sáng con đường
để nhẫn trở thành hoa nở trong lòng. Vì khi ta biết nhẫn là ta đang gieo phước, khi ta biết buông là ta đang mở cửa hạnh phúc, và khi ta biết mỉm cười trong nghịch cảnh là ta đã thực sự tự tại giữa cuộc đời này. Một lần nhẫn, vạn điều lành sinh. Một niệm buông, vạn khổ tan biến. Đó chính là bí quyết của người trí, là người hiểu rằng an lạc không đến từ bên ngoài, mà từ chính sự bình yên bên trong mỗi tâm hồn. Hãy cùng lắng nghe, cảm nhận và chiêm nghiệm những lời Phật dạy trong video này. Biết đâu, chỉ một khoảnh khắc thôi, bạn sẽ nhận ra rằng nhẫn nhục không khiến ta yếu đi mà khiến ta trở nên mạnh mẽ, hiền lành và an nhiên hơn bao giờ hết. Ngày xưa, có một người đàn ông hiền lành sống trong một ngôi làng nhỏ. Ông làm việc chăm chỉ, sống lương thiện, chưa từng gây hại cho ai. Thế nhưng, trong làng có kẻ ghen ghét, thường vu khống, bị chuyện khiến ông bị mọi người hiểu lầm. Mỗi khi đi qua chợ, người ta chỉ trỏ, xì xào, nói những lời chẳng dễ nghe. Ông vẫn lặng im, cúi đầu, không biện minh, không oán thán. Có người hỏi sao ông không lên tiếng thanh minh, để người ta biết ông trong sạch. Ông chỉ mỉm cười. Nếu lời nói có thể làm họ hiểu ra, ta đã chẳng cần phải nhẫn. Còn nếu họ đã cố chấp, thì lời ta nói ra chỉ khiến mọi việc thêm rối. Rồi thời gian trôi qua, kẻ gieo điều ác bị người khác phát hiện dối trá. Mọi người dần nhận ra ai đúng ai sai. Người đàn ông ấy vẫn bình thản, chưa từng oán ai, cũng không nhắc lại chuyện cũ. Ông nói, nếu ta nổi giận, ta mất bình an. Nếu ta trả đũa, ta tạo nghiệp. Ta chọn nhẫn để lòng mình không nhiễm bụi. Cuối cùng, chính sự điềm đạm ấy khiến cả làng nể phục. Người ta đến hỏi ông làm sao có thể bình thản giữa bao điều trái ngang. Ông chỉ đáp, ta không chịu thiệt đâu, ta đang học cách buông. Nhẫn là giữ phước, không phải chịu khổ. Trong đời, ai chưa từng bị xúc phạm, bị hiểu lầm? Có ai mà không từng nghe những lời khiến tim mình nhói đau? Nhưng tại sao có người lại hóa giải được, còn có người cứ khổ mãi không thôi? Vì có người nhìn thấy nỗi khổ của mình là cơ hội để tu tập, còn người khác lại xem đó là điều bất công phải trả đũa. Cùng một hoàn cảnh, nhưng tâm khác nhau, quả cũng khác nhau. Người có trí thấy rằng mọi việc đến đều có nhân duyên, chẳng có gì ngẫu nhiên. Họ nhẫn không phải vì yếu, mà vì hiểu rằng tranh hơn thua chẳng mang lại an vui. Còn người thiếu tuệ lại cho rằng nhẫn là nhục, là thua thiệt, nên càng oán hận, càng khổ tâm. Cũng chính vì vậy, Phật dạy rằng giữa vô số pháp môn, có một pháp cần thiết cho mọi người, đó là nhẫn nhục. Nhẫn nhục trong đạo Phật không phải là chịu đựng trong đau khổ, mà là sự kiên định trong trí tuệ. Nhẫn là dừng lại, là không để cơn sân cuốn đi. Nhục là chấp nhận điều khó chịu để tâm không động. Hai chữ ấy tưởng là yếu đuối, mà thực ra là sức mạnh của bậc đại nhân. Người đời thường nghĩ rằng kẻ biết nhẫn là kẻ thua, nhưng thật ra trong giây phút người kia nổi giận, người biết nhẫn đã thắng chính mình. Phật dạy nhẫn nhục là pháp cao hơn cả bố thí, trì giới. Vì bố thí chỉ giúp ta buông bỏ tài vật, trì giới giúp ta giữ thân tâm thanh tịnh, nhưng nhẫn giúp ta hàng phục được chính tâm sân, là gốc của mọi khổ đau. Khi tâm đã hàng phục được sân, thì mọi việc đời chẳng còn có thể làm lay động ta nữa. Hãy thử nghĩ, trong một cơn giận, bao nhiêu người đã nói ra lời khiến mình hối hận suốt đời. Bao nhiêu mối quan hệ tan vỡ chỉ vì không kìm được một câu. Một phút sân có thể thiêu đốt công đức tu tập nhiều năm. Một lời nặng có thể khiến tình thân hóa xa lạ. Người biết nhẫn là người biết giữ phước của chính mình. Nhẫn không phải vì sợ, mà vì thương. Nhẫn không phải để người khác thắng, mà để lòng mình không thua. Phật từng ví cơn sân như ngọn lửa lớn. Ai ôm lấy nó, người ấy sẽ bị thiêu đầu tiên. Còn người biết nhẫn giống như cơn mưa nhẹ, dập tắt ngọn lửa ấy trước khi nó kịp cháy lan. Trong kinh có ghi lại chuyện một vị tỳ kheo bị người khác xúc phạm nặng nề. Đệ tử của ngài nổi giận, xin được phản ứng lại. Vị thầy nói, nếu ta để người kia khiến tâm ta động, tức là ta đã trao quyền cho họ điều khiển tâm mình. Ta tu là để làm chủ tâm, sao lại để người khác lay động nó? Người đệ tử nghe xong bừng tỉnh. Quả thật, khi ta nhẫn, ta đang giữ quyền làm chủ.
Khi ta không nhẫn, ta đã tự trao mình cho ngoại cảnh. Người biết nhẫn không phải không cảm thấy đau, mà là họ hiểu nỗi đau ấy chỉ là một đợt sóng nhỏ trong biển tâm rộng lớn. Sóng đến rồi sẽ tan, chỉ cần ta đừng khuấy động thêm. Nhẫn là nhìn thấy cơn giận mà không để nó dẫn mình đi. Nhẫn là nghe lời chê mà vẫn giữ lòng khiêm. Nhẫn là đối diện tổn thương mà vẫn biết ơn, vì đời cho ta cơ hội học từ bi. Khi người khác nổi nóng, ta vẫn giữ được bình tĩnh, nghĩa là ta đang tu phước. Khi bị nói xấu mà không phản ứng, ta đang tu tâm. Khi hiểu vì sao người kia làm vậy, ta đang tu trí. Vì vậy, người biết nhẫn chính là người đang đi trên con đường của ba học: giới, định, tuệ. Nhẫn nhục còn là một nghệ thuật sống. Trong một xã hội đầy va chạm, ai cũng muốn mình được đúng, được nghe, được công nhận. Nhưng đời đâu chỉ có một chiều. Có lúc ta đúng, nhưng phải lặng im để giữ hòa khí. Có lúc ta bị oan, nhưng chọn im lặng để giữ tâm an. Bởi có những điều càng giải thích càng rối, càng tranh cãi càng xa. Chỉ khi ta lùi một bước mới thấy rộng thêm một khoảng trời. Người có trí không chạy theo việc nhỏ, họ nhìn xa. Bởi họ biết nhẫn hôm nay chính là gieo nhân cho ngày mai. Người làm tổn thương ta hôm nay rồi cũng sẽ trả nghiệp của họ. Ta không cần thay trời hành đạo, ta chỉ cần giữ tâm mình trong sạch. Đó là cách trả lời đẹp nhất cho mọi oan khiên. Có người hỏi, nhẫn đến bao giờ? Phật dạy, nhẫn đến khi tâm không còn thấy có người làm ta khổ. Khi ấy, ta không cần cố gắng nhẫn nữa, vì tâm đã tự nhiên an. Nhẫn nhục không phải là một hành động gượng ép, mà là trạng thái của người đã hiểu được nhân quả, hiểu rằng mọi việc đều là bài học cho mình. Nhẫn để soi thấy tâm, nhẫn để nhận ra cái ngã đang đòi hỏi. Khi nhẫn đủ, trí tuệ sáng lên, và ta thấy ra bản chất của mọi phiền não chỉ là ảo ảnh sinh diệt, không thật có. Cổ nhân có câu, nhẫn một chút sóng yên gió lặng, lùi một bước biển rộng trời cao. Nhưng Phật dạy còn sâu hơn thế. Người biết nhẫn không chỉ yên bên ngoài, mà an trong nội tâm. Họ không phải nhẫn vì sợ va chạm, mà vì đã hiểu lòng người. Họ không tránh sóng, mà đứng giữa sóng mà không động. Đó là cảnh giới của người có tuệ. Trong khi người đời còn đua nhau hơn thua, người biết nhẫn đã lặng lẽ đi qua, để lại phía sau gió bão của tham, sân, si. Họ không cố gắng thắng ai, vì họ biết thắng người là tạm, thắng mình mới là mãi. Học nhẫn không phải ngày một ngày hai. Mỗi khi có ai khiến ta khó chịu, đó chính là lúc Phật đang cho ta cơ hội thực tập. Mỗi khi nghe lời chê bai, đó là dịp để ta soi lại ngã chấp. Nhẫn không cần to tát, bắt đầu từ những điều nhỏ. Một câu nói, một ánh nhìn, một việc trái ý. Chỉ cần ta nhớ dừng lại một nhịp, hít sâu một hơi, nhìn lại tâm mình. Khi ấy, ta đang bước trên con đường của chư Phật. Nhẫn là gốc của mọi đức hạnh. Không có nhẫn, bố thí dễ sinh kiêu, trì giới dễ sinh chấp, tinh tấn dễ sinh ngã mạn. Chỉ có nhẫn mới giữ được tất cả công đức lâu dài. Người tu nếu thiếu nhẫn, mọi hành khác cũng dễ mất. Cho nên, người biết nhẫn là người đang bảo vệ hạt giống phước trong tâm. Phật nói nếu ai có thể nhẫn chịu lời ác mà tâm không động, người ấy có thể thành tựu đạo. Đó không phải lời nói tượng trưng, mà là chân lý. Vì chỉ khi tâm không còn dao động trước lời chê khen, ta mới thật sự tự tại. Cho nên, nhẫn không phải là yếu đuối, mà là trí tuệ của người thấy xa. Người biết nhẫn không cần chứng minh gì cả. Họ hiểu rằng mọi thứ đều tạm, chỉ có tâm an mới là thật. Nhẫn là một dạng buông bỏ, nhưng không buông vì chán nản, mà vì sáng suốt. Buông để không dính mắc, nhẫn để không tổn phước. Và cuối cùng, người biết nhẫn sẽ nhận ra, điều cần chiến thắng không phải là người khác, mà là chính cơn sân trong lòng mình. Khi tâm không còn sân, không còn hận, không còn muốn hơn thua ư, đó là lúc phước đã tròn, tâm đã sáng, và đời trở nên nhẹ như gió. Sân hận là ngọn lửa âm ỉ trong tâm. Chỉ cần một đốm nhỏ cũng có thể thiêu cháy tất cả công đức mà ta đã tích lũy. Nó không đến từ bên ngoài, mà sinh khởi từ bên trong, từ chấp ngã, từ cái ta luôn muốn được đúng, được công nhận, được tôn trọng. Khi có ai động đến cái ta ấy,
ta liền thấy tổn thương, rồi phản ứng bằng giận dữ, oán trách, chống trả. Nhưng nếu nhìn sâu, ta sẽ thấy người khiến ta giận không thật sự làm ta khổ, mà chính cái tâm chấp ngã của ta mới là nguyên nhân. Cái ta này từ khi sinh ra đã được nuôi dưỡng bằng sự so sánh và khẳng định. Ta luôn muốn mình hơn người, muốn được khen, được yêu, được trọng vọng. Khi ai làm trái ý, ta lập tức nổi lên phản kháng. Từ đó sinh ra sân hận. Sân là phản ứng tự nhiên của bản năng bảo vệ cái tôi. Nhưng trong đạo Phật, tôi chỉ là một tập hợp giả hợp của thân, thọ, tưởng, hành và thức. Nó không có tự tánh. Khi hiểu được điều này, ta sẽ thấy cơn giận vốn không thật, chỉ là sự dao động tạm thời của tâm khi bị tác động. Một người tu tập nếu không nhận ra gốc của sân là chấp ngã, thì dù có tụng kinh, niệm Phật bao nhiêu, vẫn dễ rơi vào phiền não. Bởi chỉ cần có ai chạm vào lòng tự ái, mọi công phu liền tiêu tan. Người đời thường cho rằng sân là do người khác gây ra, vì họ xúc phạm tôi, vì họ nói sai về tôi. Nhưng thật ra, sân chỉ phát khởi khi trong tâm ta có cái để bám víu. Nếu ta không thấy có tôi, thì ai có thể xúc phạm? Nếu ta không thấy có của tôi, thì ai có thể cướp mất? Chính vì còn thấy mình là trung tâm, nên mới có sân. Trong kinh có ghi lại một câu chuyện thời Đức Phật còn tại thế. Khi ấy, có một người Bà La Môn nghe đồn rằng Đức Phật có rất nhiều đệ tử, được người đời kính ngưỡng, nên sinh tâm ganh tị. Ông ta đến gặp Phật, đứng giữa chợ đông người, chửi Phật suốt một ngày, nói đủ lời cay độc. Phật vẫn ngồi yên, không đáp một lời. Ngày thứ hai, ông lại đến, tiếp tục chửi. Phật vẫn lặng im. Đến ngày thứ ba, ông càng tức giận vì thấy Phật chẳng phản ứng gì. Sau khi mắng chửi một hồi, mệt quá, ông hỏi: Cụ Đàm, ông có nghe ta nói gì không? Phật mỉm cười: Ta có nghe. Ông lại hỏi: Nghe mà sao không tức? Phật nói: Nếu có ai mang quà đến tặng ta mà ta không nhận, món quà ấy thuộc về ai? Thuộc về người đem tặng. Phật nói: Cũng vậy, ông mang đến cho ta những lời ác ta không nhận, thì chúng vẫn thuộc về ông. Nghe xong, người Bà La Môn sững sờ, rồi cúi đầu lạy Phật. Ông hiểu ra rằng cơn giận chỉ làm hại chính mình, còn người an nhiên thì chẳng bị tổn thương gì. Câu chuyện ấy là minh chứng cho trí tuệ của người đã dứt ngã chấp. Phật không cần phản ứng, vì Ngài không còn thấy có ta bị xúc phạm. Còn chúng ta, vì cái ngã còn sâu, nên chỉ một lời nhỏ cũng có thể khiến tâm bốc lửa. Sân hận có sức tàn phá ghê gớm. Nó không chỉ làm mất đi niềm vui trong hiện tại, mà còn gieo nhân xấu cho tương lai. Khi giận, ta có thể làm những việc mà bình thường không bao giờ nghĩ đến, nói lời tổn thương, hành động nông nổi, thậm chí gây nghiệp sát hại. Cơn sân lên như cơn lốc, cuốn ta đi không còn lý trí. Sau khi nguôi giận, ta thường hối hận, nhưng nghiệp đã gieo, lời đã nói, đâu thể thu lại. Cho nên, khi ta nổi giận, thật ra ta đang tự thiêu đốt chính mình. Phật dạy, trong tâm mỗi người có 3 độc: tham, sân, si. Nếu tham là ngọn lửa âm ỉ, si là bóng tối, thì sân là ngọn lửa dự, bùng lên thiêu rụi mọi công đức. Người tu mà không hàng phục được sân, thì như người giữ nhà bằng rơm mà chơi với lửa. Một đốm nhỏ cũng đủ cháy hết tất cả. Vì vậy, trong các pháp tu, nhẫn nhục được xem là thuốc trị sân. Người biết nhẫn là người đã dập được ngọn lửa ấy trước khi nó kịp bốc cháy. Khi ta nổi giận, thân sẽ nóng, tim đập nhanh, hơi thở gấp, mặt đỏ. Đó là thân đang phản ứng theo tâm. Nếu ta không kịp nhận ra, cơn giận ấy sẽ đi sâu hơn, biến thành hận thù. Hận rồi dẫn đến hành động. Còn nếu ta biết dừng lại, quán chiếu hơi thở, nhìn vào tâm sân, chỉ cần thấy nó thôi, không phán xét, nó sẽ dần lắng xuống. Giống như ngọn lửa, khi thiếu nhiên liệu, tự nó sẽ tắt. Sân chỉ mạnh khi ta cho nó năng lượng. Năng lượng ấy là suy nghĩ. Hắn sai rồi, hắn không được phép nói thế, ta phải cho hắn biết tay. Khi ta buông được ý nghĩ ấy, lửa sân mất nguồn nuôi dưỡng. Trong đời sống hàng ngày, sân không chỉ đến từ những việc lớn. Một lời phê bình, một ánh nhìn, một sự chậm trễ nhỏ cũng có thể khiến ta khó chịu. Nhưng mỗi khi sân khởi,
đó là lúc ta được học bài học về cái ta. Nếu ta quan sát, ta sẽ thấy Sân luôn đi cùng với tôi bị tổn thương. Tôi không được tôn trọng, tôi không được công nhận. Nghĩa là gốc của Sân vẫn là ngã chấp. Cho nên người tu không chỉ dập lửa sân, mà phải quán sâu để thấy cái ta kia vốn không thật. Khi ta tan, sân cũng tan. Có người nói giận là bản năng, nhẫn là tu tập. Đúng vậy, bản năng thì dễ, tu tập thì khó. Nhưng chỉ có tu tập mới đưa ta ra khỏi khổ. Người không biết tu, khi giận thì nói, khi bực thì làm, sau đó hối hận. Người biết tu, khi giận thì nhìn, khi bực thì thở, rồi mỉm cười. Chính nụ cười đó đã hóa giải bao nhiêu khổ đau. Phật dạy, sân hận giống như cầm than nóng ném người. Trước khi người kia bị bỏng, chính ta đã bị bỏng trước. Mỗi lần ta giận ai, ta đang làm tổn hại thân tâm mình. Khi ta oán hận, năng lượng đó không ra ngoài mà ở lại trong ta, như độc tố ngấm dần vào máu. Cho nên, tha thứ không phải là tha cho người khác, mà là cứu lấy chính mình. Người sân thường không nhận ra mình đang khổ. Trong cơn giận, họ thấy mình có lý, thấy người khác sai, nên càng nói càng bốc lửa. Nhưng khi tỉnh lại, họ mới thấy mình mệt mỏi, cô đơn và hối hận. Vì vậy, tu hành không phải là tìm nơi thanh tịnh xa xôi, mà là học cách không để cơn sân khởi dậy giữa đời. Mỗi khi có ai khiến ta tức giận, đó là bài học của Phật gửi đến, để ta nhìn lại tâm mình. Một người biết quán chiếu sẽ thấy, không có ai thật sự làm ta khổ. Người kia chỉ là duyên khiến nghiệp trong ta trổ quả. Nếu ta không có nhân sân, thì dù ai nói gì, tâm vẫn bình an. Giống như người đã khỏi bệnh, gặp vi trùng cũng không sợ. Còn ta, nếu trong lòng còn sân, thì chỉ một lời thôi cũng khiến ta bốc cháy. Cho nên, đừng đổ lỗi cho ai cả. Hãy xem mỗi lần giận là cơ hội để soi thấy chính mình. Người trí khi gặp nghịch cảnh, họ không phản ứng mà phản chiếu. Họ không hỏi ai sai, mà hỏi tâm ta đang ra sao. Vì họ biết, nếu tâm an, thì cảnh cũng an. Có người mắng ta, mà ta không khởi niệm giận, thì tiếng mắng ấy rơi xuống đất, không chạm được đến lòng. Nhưng nếu ta khởi niệm, tại sao dám mắng ta, thì lửa sân lập tức bùng lên, thiêu đốt tất cả bình an. Cơn giận chỉ tồn tại khi ta còn nuôi nó. Mỗi lần nhớ lại chuyện cũ, oán trách, kể lể, là ta đang thêm củi vào lửa. Còn nếu ta nhìn nó bằng tâm từ bi, hiểu rằng người kia làm vậy vì họ khổ, lửa sân liền nguội. Một người biết thương sẽ không giận, người hiểu nhân quả sẽ không oán. Vì họ biết ai làm sai rồi cũng sẽ gánh quả. Ta không cần trừng phạt ai, vì luật nhân quả tự công bằng. Phật từng dạy người nóng giận là kẻ thù của chính mình. Quả đúng vậy, khi ta giận, ta mất sáng suốt, mất lý trí, mất cả niềm vui. Người khác làm ta khổ một lần, nhưng cơn giận khiến ta khổ gấp 10. Nếu ta biết dừng lại, cơn giận ấy sẽ trôi qua như mây, không để lại dấu vết. Nhưng nếu ta níu giữ, nó sẽ trở thành hận, thành nghiệp, rồi dẫn ta vào luân hồi đau khổ không dứt. Cho nên, người tu cần nhận diện sân hận mỗi ngày khi có ai làm ta bất mãn. Đừng vội nói, đừng vội phản ứng. Hãy nhìn lại tâm, ai đang giận đây, cái gì đang bị xúc phạm. Chỉ cần thấy rõ, cơn giận liền yếu đi. Giống như khi ta bật đèn, bóng tối tan, nhận diện là ánh sáng của tuệ. Một người càng có trí, càng ít giận. Còn người càng chấp ngã, càng dễ nổi sân. Nhẫn nhục không phải là kìm nén cơn giận, mà là nhìn thấu cơn giận. Khi thấy được bản chất của sân là vô thường, là giả hợp, là không có thật, ta sẽ không còn sợ nó, cũng không bị nó lôi kéo. Cơn giận đến, ta chỉ mỉm cười, biết rằng nó cũng sẽ đi. Như cơn gió thoảng qua, người như thế, dù ở giữa đời đầy thị phi, vẫn giữ được tâm an nhiên. Và đó chính là tinh thần của người học Phật. Không trốn tránh, không phản kháng, chỉ lặng lẽ soi chiếu và chuyển hóa. Khi ta hiểu rằng sân hận chỉ là sản phẩm của chấp ngã, ta sẽ không còn muốn giữ nó nữa. Lúc ấy, tâm tự nhiên nhẹ nhỏ, gương mặt hiền hòa, ánh mắt sáng. Người biết hàng phục sân chính là người biết sống an vui giữa khổ đau.
Nhẫn với người là bài học khó nhất, vì con người sinh ra vốn có bản năng phản ứng trước tổn thương. Khi ai đó làm ta đau, tâm liền muốn chống trả. Khi ai đó xúc phạm, ta muốn biện minh, muốn họ phải nhận ra sai trái của mình. Nhưng Phật dạy, nhẫn không phải là im lặng trong bất lực, mà là sự hiểu biết sâu sắc rằng người kia cũng đang khổ. Chỉ khi ta thấy được nỗi khổ của họ, ta mới có thể buông bỏ ý định trả đũa, bởi oán thù không thể dập tắt bằng oán thù. Chỉ có từ bi mới làm được điều đó. Trong Kinh Pháp Cú, Phật nói rõ, lấy oán báo oán, oán không bao giờ hết. Chỉ có từ bi mới dập tắt oán thù. Câu ấy không chỉ là lời dạy đạo đức, mà là một chân lý tâm linh. Khi hai người cùng mang tâm sân, họ như hai ngọn lửa đốt nhau, không ai thắng, chỉ có cả hai cùng thiêu rụi. Còn khi một bên giữ được tâm từ, ngọn lửa kia tự nhiên không có nhiên liệu để cháy tiếp. Từ bi không yếu đuối, mà là trí tuệ. Nó khiến người kia không còn chỗ bám để tiếp tục tạo nghiệp. Nhẫn với người là học cách nhìn sâu vào nguyên nhân của hành vi. Một người nói lời cay nghiệt, thường là vì trong lòng họ đang khổ. Một người làm việc ác, thường là vì họ bị vô minh che lấp. Nếu ta chỉ nhìn bề ngoài, ta sẽ thấy họ là kẻ đáng trách. Nhưng nếu ta nhìn sâu, ta sẽ thấy họ cũng đang là nạn nhân của nghiệp. Khi thấy được điều đó, lòng ta tự nhiên mềm lại. Ta không còn muốn trả đũa, mà muốn giúp họ thoát khổ. Đó chính là khởi tâm từ bi, là nền tảng của mọi công đức trong đời sống hàng ngày. Người khiến ta phải học nhẫn nhất thường không phải người xa lạ, mà là người thân cận. Gia đình, đồng nghiệp, bạn bè là những mối quan hệ gần gũi nhất, lại là nơi thử thách tâm nhẫn của ta sâu sắc nhất. Bởi càng thân, ta càng kỳ vọng, mà càng kỳ vọng, khi bị tổn thương, ta càng đau. Một lời nói của người lạ ta có thể bỏ qua, nhưng lời nói của người mình thương thì lại khiến ta trăn trở mãi. Chính trong những hoàn cảnh ấy, nhẫn mới thật sự là nhẫn. Trong gia đình, có biết bao nhiêu xung đột nhỏ mỗi ngày. Cha mẹ và con cái không hiểu nhau, vợ chồng cãi vã, anh em bất hòa. Nếu mỗi người đều muốn mình đúng, thì chẳng bao giờ có hòa thuận. Người khôn ngoan biết rằng nhẫn không phải là chịu thiệt, mà là giữ yên ngọn gió trong nhà. Một lời nhịn, chính điều lành. Khi ta nhẫn, không khí gia đình trở nên ấm lại. Khi ta nhẫn, con cái học được cách mềm mỏng. Khi ta nhẫn, người thân cũng được soi sáng bởi sự lặng lẽ của ta. Trong công việc cũng vậy. Môi trường làm việc luôn đầy thử thách, nơi cái tôi dễ va chạm, nơi danh lợi dễ khiến người ta nổi sân. Đồng nghiệp có thể hơn thua, sếp có thể bất công, nhân viên có thể vô lễ. Nếu ta dùng sân để đáp lại, chỉ khiến môi trường càng ngột ngạt. Nhưng nếu ta biết nhẫn, giữ thái độ ôn hòa, mọi việc sẽ dần chuyển. Có khi người gây khó cho ta hôm nay, ngày mai lại chính là người giúp ta tiến bộ. Vì vậy, nhẫn không phải là yếu, mà là người biết chọn cách thắng cao quý hơn. Như thắng bằng lòng từ, trong tình bạn, trong giao tiếp hàng ngày. Đôi khi những hiểu lầm nhỏ cũng có thể khiến người ta xa nhau. Một câu nói vô tình, một sự chậm trễ, một sự khác biệt quan điểm, nếu ta giữ trong lòng, oán sẽ sinh. Nhưng nếu ta biết nhẫn, biết nhìn lại, ta sẽ thấy chẳng có gì đáng để đánh mất một mối quan hệ. Tình bạn thật sự không cần lúc nào cũng thuận hòa, mà cần có sự bao dung. Bao dung chính là một hình thức của nhẫn, vì nó cho người khác cơ hội sửa mình, và cũng cho ta cơ hội trưởng thành. Người biết nhẫn với người khác là người hiểu rằng ai cũng đang đi trên con đường nghiệp riêng. Mỗi người có hoàn cảnh, có quá khứ, có nỗi đau riêng mà ta không thấy được. Người nóng nảy có thể từng chịu tổn thương, người ích kỷ có thể từng sống trong thiếu thốn, người kiêu ngạo có thể từng bị coi thường. Khi hiểu được căn nguyên đó, ta sẽ không còn muốn oán họ, mà chỉ thấy thương. Từ thương mà có nhẫn, từ nhẫn mà sinh trí, từ trí mà diệt khổ. Có lần, một đệ tử hỏi Phật: Bạch Thế Tôn, nếu ai đó hại con có nên hại lại để công bằng không? Phật hỏi lại: Nếu một người ngu mang lửa đốt nhà mình, con có mang lửa đốt lại nhà hắn để cho công bằng không? Đệ tử im lặng, hiểu ra trả thù không bao giờ là công bằng, vì nó chỉ khiến hai bên cùng cháy. Người biết nhẫn là người biết dập lửa,
không phải bằng nước mắt mà bằng lòng từ. Nhẫn với người không có nghĩa là chấp nhận điều sai, mà là không dùng tâm sân để đối trị. Ta vẫn có thể nói, vẫn có thể hành động, nhưng bằng trí tuệ, không bằng cảm xúc. Khi ta phản ứng trong cơn giận, lời nói dễ trở thành mũi tên làm tổn thương. Còn khi ta phản ứng bằng trí tuệ, lời nói trở thành phương tiện giúp người tỉnh thức. Phật từng nói, lời nói thiện là một hình thức bố thí. Khi ta nhận để nói lời thiện, ta đang bố thí an lạc cho cả mình và người. Thực hành nhẫn với người là thực hành nhìn bằng mắt thương. Mỗi khi ai đó làm ta khổ, hãy dừng lại một chút. Người ấy đang cần gì? Họ đang sợ điều gì? Khi ta thấy được nỗi sợ và nỗi khổ của người kia, ta không thể giận họ được nữa. Ta chỉ thấy thương. Và chính giây phút ta khởi được lòng thương ấy, oán thù tan biến. Giống như khi ánh sáng mặt trời xuất hiện, bóng tối không còn chỗ trú. Trong kinh Tăng Chi, Phật dạy, khi bị người khác mắng chửi, hãy quán rằng họ chỉ là người đang mang tâm điên đảo. Hãy thương họ như thương người đang bệnh. Câu này đơn giản nhưng vô cùng sâu sắc. Khi ai đó mắng ta, thật ra họ đang bệnh. Bệnh của sân, bệnh của si. Ta đáp lại bằng giận, chẳng khác nào cùng mắc bệnh. Chỉ có người lành mới đủ sức cứu người bệnh. Cho nên, giữ được tâm nhẫn là đang cứu người khác khỏi nghiệp sân của họ. Có người hỏi, nếu con nhẫn mãi, họ sẽ nghĩ con yếu, con nhu nhược thì sao? Phật dạy, người yếu là người để cảm xúc điều khiển, người mạnh là người làm chủ tâm mình. Nhẫn không phải để người khác khinh, mà để tự giải thoát khỏi sự trói buộc của sân hận. Người thật sự mạnh là người không cần chứng minh. Họ biết rằng mọi việc đều có nhân quả, không cần tranh cãi. Một ngày nào đó, người kia cũng sẽ nhận ra. Còn nếu họ không nhận ra, ta vẫn an nhiên, vì ta không tạo thêm nghiệp. Nhẫn với người là học cách sống trong thế gian mà không để thế gian cuốn đi. Giữa những lời khen chê, được mất hơn thua, người biết nhẫn giống như cây tùng giữa gió bão thì vẫn đứng vững, không lay. Khi ta đối diện ai đó với tâm an, năng lượng ấy tự nhiên làm dịu họ. Nhiều khi không cần nói gì, chỉ cần sự điềm tĩnh của ta cũng khiến người kia thấy hổ thẹn. Đó là sức mạnh của người biết nhẫn. Trong cuộc đời, ta không thể tránh khỏi những người làm tổn thương mình, nhưng ta có thể chọn cách đối diện. Nếu ta oán, ta gieo thêm nghiệp. Nếu ta nhẫn, ta gieo phước. Một lần nhẫn là một lần gieo hạt từ bi. Hạt ấy sẽ nở hoa trong tương lai, mang lại bình an không chỉ cho ta, mà cho cả những người xung quanh. Bởi từ bi không chỉ là lời dạy, mà là năng lượng có thật, lan tỏa như hương hoa, làm dịu mọi oán thù. Và cuối cùng, khi ta thật sự hiểu rằng người kia cũng đang khổ, mọi ý niệm về đúng sai, thắng thua đều tan biến. Chỉ còn lại lòng thương. Khi lòng thương khởi lên, oán thù không còn chỗ bám. Tâm ấy là tâm Phật, là nơi không còn phân biệt, không còn khổ đau. Người biết nhẫn với người, thật ra đang thực hành con đường giải thoát, đang bước từng bước trên đất an vui, mang theo hương từ bi hóa giải mọi nghiệp duyên trong đời. Có những lúc trong đời, ta đã cố gắng hết sức, đã sống tử tế, đã không làm điều gì sai, vậy mà kết quả vẫn trái ngược với mong đợi. Ta giúp người, người phụ ta chân thành, họ lạnh nhạt. Ta siêng năng, mà vận may vẫn chẳng mỉm cười. Trong những lúc như thế, tâm con người dễ rơi vào khổ, dễ sinh ra nghi ngờ nhân quả, nghi ngờ chính mình, thậm chí nghi ngờ cả Phật. Nhưng nếu ta hiểu được lời dạy của Ngài, ta sẽ biết rằng đó không phải là sự bất công, mà là nghiệp đang trả, quả đang chín. Phật dạy rằng tất cả những gì ta gặp trong đời này, dù tốt hay xấu, đều là kết quả của nhân duyên đã gieo từ trước. Nhân duyên ấy không chỉ tính trong một kiếp, mà trải dài qua vô lượng kiếp sống. Có những nghiệp ta đã tạo từ xa xưa, nay mới đủ duyên trổ quả. Có những điều tốt ta làm hôm nay, phải rất lâu sau mới thấy kết quả. Vì vậy, đừng vội nhìn vào hiện tại mà than trách, vì có thể hiện tại chính là bài học cho ta trả xong phần nghiệp còn dở dang. Nhẫn với nghịch cảnh không phải là cam chịu, mà là thái độ sáng suốt trước quy luật nhân quả. Khi cuộc đời không như ý, thay vì hỏi tại sao là tôi,
Người có trí sẽ hỏi điều này đến để dạy tôi điều gì? Câu hỏi ấy giúp ta chuyển hóa đau khổ thành sự trưởng thành. Bởi nghịch cảnh chính là người thầy nghiêm khắc nhất, nhưng cũng là người thầy thật nhất. Khi thuận cảnh, ta ít khi học được điều gì, nhưng khi nghịch cảnh đến, ta buộc phải soi lại mình, buộc phải buông bớt, phải khiêm tốn, phải hiểu sâu hơn về vô thường. Có người trong cơn mất mát than rằng Phật không linh, nhưng Phật không phải là vị thần ban phước hay giáng họa. Ngài chỉ là bậc chỉ đường. Con đường có sỏi đá hay bằng phẳng là do bước chân của ta từ bao kiếp tạo nên. Khi hiểu điều ấy, ta sẽ bớt trách trời, bớt oán người, bởi ta biết mỗi biến cố đến đều mang một nhân duyên giáo hóa. Có khi mất mát là để ta học cách buông, bệnh tật là để ta biết quý thân, thất bại là để ta bớt ngã mạn. Mỗi nỗi khổ đều ẩn chứa một bài học sâu sắc. Nếu ta đủ nhẫn để nhìn ra, hãy thử nhìn lại cuộc đời mình. Ta sẽ thấy có những điều từng khiến ta đau đến tưởng không sống nổi, nhưng sau khi đi qua, ta lại nhận ra chính nó làm ta mạnh mẽ hơn. Có khi một lần vấp ngã giúp ta bớt kiêu ngạo, một lần mất mát giúp ta biết trân quý, một lần bị phản bội khiến ta học được cách yêu thương mà không ràng buộc. Nếu không có nghịch cảnh, ta mãi mãi chỉ là người sống trong sự dễ chịu, không bao giờ trưởng thành thật sự. Trong kinh Tạp A Hàm, Phật dạy như vàng phải qua lửa mới thành tinh khiết, con người phải qua khổ mới thành tâm từ. Câu nói ấy là một minh chứng rằng khổ đau không đến để trừng phạt, mà để tinh luyện. Nhận với nghịch cảnh chính là chấp nhận rằng khổ đau là phần tất yếu của quá trình tiến hóa tâm linh. Nếu ta chỉ muốn an vui mà không chấp nhận khổ, ta sẽ mãi lẩn tránh bài học mà cuộc đời gửi đến. Còn khi ta biết nhẫn, ta không còn khổ vì khổ, mà biến khổ thành năng lượng giác ngộ. Có người bị mất việc, họ oán than, buồn bã, cảm thấy bất công. Nhưng sau đó, họ nhận ra rằng chính vì mất việc cũ mà họ tìm thấy một hướng đi mới tốt hơn. Có người bị bệnh nặng, tưởng chừng như sắp hết đời, nhưng nhờ cơn bệnh ấy mà họ biết quay về chăm sóc thân tâm, sống lành mạnh hơn, thương người hơn. Có người mất đi người thân, đau đớn tột cùng, nhưng nhờ nỗi mất mát đó mà họ hiểu sâu hơn về vô thường, biết trân trọng từng khoảnh khắc còn lại. Tất cả đều là nghiệp duyên. Và nếu biết nhẫn, khổ nào rồi cũng trở thành phước. Nhẫn với nghịch cảnh còn là học cách không đổ lỗi. Khi ta gặp chuyện trái ý, tâm thường muốn tìm một ai đó để trách. Do người kia, do xã hội, do hoàn cảnh. Nhưng trách mãi, ta vẫn khổ. Chỉ khi dừng lại, ta mới thấy rằng mọi thứ chỉ là duyên hợp. Nhân duyên đến, ta nhận. Nhân duyên đi, ta buông. Không có gì thuộc về ta mãi mãi, kể cả nỗi khổ này. Và khi ta buông được ý niệm tại sao lại là tôi, tâm tự nhiên nhẹ đi. Vì ta hiểu rằng tôi chỉ là một phần nhỏ trong dòng nhân quả rộng lớn. Trong đời sống tu hành hay tại gia, Phật đều dạy phải rèn tâm nhẫn. Khi nghịch cảnh đến, đó là lúc nghiệp đang trổ. Nếu ta oán trách, nghiệp càng nặng. Nếu ta nhẫn, nghiệp tiêu dần. Giống như người bệnh uống thuốc đắng, ban đầu khổ, nhưng thuốc ấy chính là thứ giúp thân lành. Nghịch cảnh cũng vậy. Khi biết nhẫn, ta đang uống thuốc của trí tuệ. Thuốc ấy đắng, nhưng chữa lành căn bệnh sân si trong ta. Phật kể một câu chuyện về người nông dân. Một năm nọ, ruộng ông bị sâu phá, mất trắng. Người hàng xóm chê rằng ông khờ vì không biết cúng thần linh. Ông chỉ cười nói, có khi mất mùa lại là phước, vì tôi bớt tham, năm sau. Quả thật, ông không gieo trồng vội, mà dành thời gian tu tập, chăm sóc tâm mình. Đến mùa mưa thuận gió hòa, ông trồng lại và được mùa hơn bao giờ hết. Người đời chỉ thấy mất, còn người có trí thấy được trong mất. Nhẫn với nghịch cảnh là vậy. Không sợ mất, chỉ sợ mất tâm bình an khi cuộc đời không như ý. Hãy quán rằng đó là duyên chính của nghiệp cũ. Nếu ta oán, là gieo thêm nhân mới. Nếu ta nhẫn, nghiệp ấy tan. Có câu, khi quả khổ trổ ra mà ta không sân, quả ấy sẽ dừng lại. Còn nếu ta sân, nhân khổ mới lại tiếp tục sinh. Cho nên, người có trí khi gặp khổ, không trốn tránh, không than trách, chỉ lặng lẽ nhận ra, à, quả này đến rồi. Rồi họ nhẫn, họ sống hiền lành,
họ giữ tâm an. Nhờ vậy, khổ đến rồi đi, không lưu lại dấu vết trong tâm. Nhẫn với nghịch cảnh cũng là cách giữ vững đức tin. Vì người không hiểu đạo thường chỉ tin khi được thuận lợi, còn người hiểu đạo thì vẫn tin dù trong khổ đau. Họ biết rằng Phật không bao giờ bỏ rơi ai. Ngài chỉ đang dạy ta qua cách mà ta ít mong đợi nhất. Đôi khi Ngài không cho ta điều ta muốn, vì Ngài biết điều ta cần, và điều ta cần chính là bài học từ nghịch cảnh. Có một câu nói rằng không có đêm nào không qua, không có khổ nào không dứt. Nghịch cảnh đến rồi cũng sẽ đi. Chỉ có tâm nhẫn là còn lại. Người biết nhẫn sẽ không bị cuốn theo cảm xúc, không để khổ làm mờ lý trí. Họ nhìn đời bằng ánh sáng của vô thường, thấy mọi thứ chỉ là tạm thời, như cơn gió thổi qua đồng cỏ. Khi ta giữ được tâm ấy, mọi mất mát, thất bại hay bệnh tật đều trở thành cơ hội để trở về với chính mình, để thấy rõ rằng an lạc không nằm ở bên ngoài, mà ở trong cách ta đối diện, nhẫn với nghịch cảnh. Thật ra là đang học cách tin vào luật nhân quả một cách tuyệt đối. Tin rằng nếu ta gieo nhân thiện, sớm muộn gì quả lành cũng đến. Tin rằng nếu ta chịu khổ mà không oán, nghiệp sẽ tiêu. Tin rằng mỗi khó khăn đều là một nấc thang đưa ta đến gần trí tuệ hơn. Khi ta tin như thế, lòng không còn chao đảo trước biến động. Dù trời có đổ mưa hay nắng gắt, ta vẫn có thể mỉm cười, vì biết rằng tất cả chỉ là duyên, không phải định mệnh. Và như vậy, mỗi khi gặp nghịch cảnh, đừng hỏi tại sao, mà hãy hỏi làm sao để học được điều gì từ đó. Khi mất mát, hãy quán chiếu vô thường. Khi bệnh tật, hãy học từ bi với thân mình. Khi thất bại, hãy học khiêm hạ. Tất cả đều là những bài học mà Phật gửi đến qua con đường đời. Nếu ta biết nhẫn, cuộc đời này không còn là chuỗi khổ, mà trở thành một đạo tràng lớn, là nơi mọi nghịch duyên đều là pháp tu, và mỗi bước đi giữa gian nan đều là bước tiến về giải thoát. Trong đời, có những người rất hiền lành, rất biết nhẫn với người khác, nhưng lại khắt khe đến tàn nhẫn với chính mình. Họ có thể tha thứ cho ai đó làm tổn thương họ, nhưng lại không thể tha thứ cho chính bản thân vì một lỗi lầm đã qua. Họ mang trong lòng gánh nặng của hối hận, của mặc cảm, của tự trách. Mỗi khi nhớ lại, họ lại dằn vặt, giá mặt, phải chi, nếu như. Nhưng Phật dạy, người biết tu không phải là người không từng phạm lỗi, mà là người biết nhìn lỗi mà không oán mình, biết sửa mà không tự hành hạ tâm. Nhẫn với chính mình chính là căn bản của mọi tu hành. Trong Kinh Pháp Cú, Phật dạy tự thắng mình còn hơn thắng vạn người. Câu ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng chứa đựng một chân lý sâu sắc. Vì kẻ thù lớn nhất không nằm bên ngoài, mà nằm trong tâm ta. Không ai làm ta khổ bằng chính tâm ta. Người ngoài có thể nói lời tổn thương, nhưng nếu tâm ta vững, lời ấy chẳng chạm được đến. Còn nếu tâm ta yếu, chỉ một lỗi nhỏ của mình cũng khiến ta day dứt mãi. Cho nên, học nhẫn với bản thân là học cách làm bạn với chính mình. Thay vì chống lại mình, có những người sau khi phạm sai lầm lại tự trừng phạt bằng cách thu mình, ghét bỏ bản thân, không dám nhìn vào lỗi lầm ấy. Nhưng thật ra, càng trốn tránh, ta càng khổ. Còn khi ta dám nhìn thẳng, dám nhận, dám ôm lấy phần yếu đuối của mình, thì lỗi lầm ấy trở thành bài học. Phật từng dạy các đệ tử, không ai có thể tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Lỗi lầm cũng vậy. Nếu ta thật tâm sám hối, dòng tâm ấy đã khác rồi. Không cần mãi dằn vặt vì chuyện đã qua, chỉ cần thành tâm làm lại, mỗi ngày đều có thể bắt đầu mới. Nhẫn với chính mình là biết rằng con người không thể ngay lập tức trở nên hoàn hảo. Tập khí, thói quen, vọng tưởng đều cần thời gian để chuyển hóa. Người tu hành cũng có lúc khởi tâm sân, khởi tâm tham, có lúc mệt mỏi, muốn buông xuôi. Điều đó không sai. Sai là ở chỗ ta chán ghét bản thân vì những điều đó. Còn nếu ta biết nhìn chúng như những đứa trẻ bướng bỉnh trong tâm, biết nhẹ nhàng dỗ dành, biết kiên nhẫn với tiến trình chuyển hóa, thì từng chút một tâm ta sẽ sáng ra. Tu không phải là ép tâm, mà là hiểu tâm, dẫn tâm. Một người muốn thành tựu trên con đường tu hành, trước hết phải học nhẫn với chính sự chậm chạp của mình. Giống như người học chơi đàn, ban đầu tiếng đàn chênh phô, lạc nhịp, nhưng nếu vì vậy
mà bỏ cuộc sẽ chẳng bao giờ có âm thanh đẹp. Tu tâm cũng vậy. Mỗi khi thất niệm, mỗi khi nổi giận, mỗi khi thấy mình không như ý, hãy mỉm cười và nói: không sao, ta đang học. Chỉ cần giữ được tâm ấy thì mỗi lần vấp ngã không còn là thất bại mà là một bước tiến. Có người đến hỏi Phật: con tu đã lâu mà tâm vẫn còn loạn, con thất vọng với chính mình. Phật hỏi: con đã bao giờ gieo hạt mà mong sáng mai có quả chưa? Người ấy đáp: dạ chưa. Phật nói: tu cũng vậy, gieo hôm nay, chăm sóc mỗi ngày, đến khi đủ duyên tự nhiên sẽ trổ. Câu trả lời ấy khiến người kia giác ngộ. Tâm con người không thể ép buộc, chỉ có thể dẫn dắt. Muốn dẫn dắt, phải biết nhẫn, phải biết thương mình như người mẹ hiền nuôi con dại. Nhẫn với bản thân cũng là học cách không so sánh. Nhiều người khổ vì nhìn thấy người khác tinh tấn hơn, giỏi hơn, an định hơn, rồi họ thấy mình kém cỏi, tự ti, cho rằng mình không có căn lành. Nhưng mỗi người có căn duyên riêng, có con đường riêng. Có người đi nhanh, có người đi chậm, có người phải qua nhiều khúc quanh mới đến. Phật chưa bao giờ dạy phải giống ai, chỉ dạy mỗi người tự trở về với tâm mình. Cho nên, nhẫn với chính mình là buông bỏ sự so sánh, biết mình đang đi và đi bằng chánh niệm. Trong đời sống hàng ngày, biết bao lần ta đã khổ vì những điều nhỏ nhặt. Một câu nói không hay, một quyết định sai, một hành động bốc đồng. Nếu ta cứ mãi tự trách, ta sẽ mệt mỏi vô cùng. Nhưng nếu ta biết dừng lại và nói: ta cũng chỉ là con người, ta sẽ rút kinh nghiệm và làm tốt hơn, thì khổ không còn. Sự bao dung ấy không phải là dung túng, mà là từ bi. Từ bi không chỉ dành cho người khác, mà phải bắt đầu từ chính mình. Nếu ta không biết thương mình, ta sẽ không thể thương ai thật sự. Nhẫn với bản thân còn là học cách chịu đựng những cảm xúc tiêu cực mà không phán xét. Có lúc ta buồn, có lúc ta sợ, có lúc ta thấy trống rỗng. Thay vì xua đuổi chúng, hãy ngồi yên và quan sát. Cảm xúc đến rồi, đi như mây trôi. Khi ta nhẫn, không vội tìm cách xua tan, ta sẽ thấy chúng tự tan biến. Nhiều người khổ vì cố gắng trở nên tích cực mọi lúc. Nhưng Phật không dạy ta phải vui, Ngài dạy ta phải tỉnh. Tỉnh để thấy buồn chỉ là một hiện tượng, không phải bản chất. Khi ta nhẫn được với cảm xúc mình, ta không còn bị chúng dẫn dắt. Trong quá trình tu tập, có những ngày ta tinh tấn, nhưng cũng có những ngày tâm mệt, muốn buông bỏ. Người khôn không ép mình, mà biết nghĩ để tiếp tục. Giống như người chèo thuyền, nếu cứ cố sức khi nước ngược, chỉ thêm kiệt quệ. Có khi, dừng lại, thả trôi một chút, lại là cách giữ sức cho chặng đường dài. Nhẫn với bản thân là như thế. Biết mình mệt, biết mình yếu, nhưng không bỏ cuộc. Chỉ cần còn hướng về điều thiện, Phật vẫn thấy, vẫn gia hộ. Cũng có người tự hành khổ thân xác để chuộc lỗi, nghĩ rằng khổ xác sẽ rửa được tội. Nhưng Phật dạy, thân khổ không bằng tâm tịnh. Nếu khổ mà tâm chưa giác, thì khổ ấy chỉ là hình thức. Còn nếu tâm đã thấy lỗi, biết sửa, biết sám hối, thì dù thân an, nghiệp cũng tiêu. Nhẫn với chính mình không phải là bắt thân chịu đựng, mà là nuôi dưỡng lòng kiên định. Mỗi ngày một chút, từng bước nhỏ đều là tu. Một lần, có vị tỳ kheo trẻ phạm lỗi trong giới luật, vô cùng hối hận, đến xin Phật cho hoàn tục. Phật không trách, chỉ hỏi: con có biết vì sao con phạm lỗi không? Vị ấy thưa: vì tâm con yếu. Phật nói: vậy con nên tu để tâm mạnh, chứ đâu phải bỏ tu. Rồi Ngài dạy: người ngã biết đứng lên là người có trí, người ngã mà nằm mãi là người ngu. Nghe xong, vị tỳ kheo khóc, xin được tiếp tục tu. Từ đó, ông tinh tấn, sau này chứng quả A-la-hán. Câu chuyện ấy dạy rằng lỗi không đáng sợ, không nhẫn với bản thân mới đáng sợ. Có những người suốt đời chỉ sống trong quá khứ. Họ cứ nhắc đi nhắc lại những sai lầm cũ, không chịu buông. Nhưng quá khứ chỉ là ký ức, không thể thay đổi. Mỗi lần nhớ lại mà khổ, là ta đang tự tạo thêm nghiệp. Phật dạy buông được là giải thoát. Nhẫn với bản thân cũng là buông được cái tâm bám chấp vào cái tôi tội lỗi, để trở về với cái tôi đang học làm người tốt hơn. Khi ta thật sự tha thứ cho chính mình, năng lượng ấy tỏa ra,
khiến mọi người xung quanh cũng cảm thấy dễ chịu hơn. Nhẫn với chính mình là bài học cả đời. Không ai hoàn hảo ngay. Người tu cao đến đâu cũng từng trải qua giai đoạn yếu đuối. Điều quan trọng là không dừng lại trong mặc cảm. Phật không cần ta hoàn hảo, Ngài chỉ cần ta chân thành. Chân thành tu, chân thành sửa, chân thành sống. Nếu ta vấp ngã 10 lần mà vẫn đứng dậy được, thì mỗi lần ngã chính là một bài thiền định giúp tâm thêm vững. Và khi ta học được cách bao dung với chính mình, ta sẽ tự nhiên bao dung hơn với người khác. Bởi ta hiểu ai cũng đang trong quá trình học. Không ai sinh ra đã sáng suốt. Ai cũng có những góc tối, những sai lầm. Thấy được điều ấy, lòng tự nhiên nhẹ, tâm tự nhiên mềm. Đó chính là nhẫn. Đây không phải nhẫn vì sợ, mà nhẫn vì hiểu. Hiểu rằng thắng được mình là thắng tất cả. Khi tâm đã thắng được chính nó, thì không còn cảnh nào bên ngoài có thể làm ta dao động. Nhẫn với bản thân là nền tảng của mọi tu hành. Nếu ta không biết thương mình, làm sao có thể thật lòng thương người? Nếu ta không thể kiên nhẫn với chính tâm mình, làm sao có thể kiên nhẫn với cuộc đời? Cho nên, khi tu, trước hết hãy quay về, ôm lấy phần yếu mềm trong ta, dỗ dành nó bằng từ bi, soi sáng nó bằng trí tuệ. Khi ta an với chính mình, thế giới tự nhiên an theo. Và đó chính là con đường đưa ta đến giải thoát. Nó bắt đầu không từ đâu khác, mà từ chính lòng nhẫn của mình. Trong cuộc đời, không ai tránh khỏi những tổn thương. Có khi người ta làm ta đau không vì họ ác, mà vì một nhân nào đó trong quá khứ đang trổ quả. Khi gặp chuyện bất công, thay vì tự hỏi tại sao người ấy lại đối xử với ta như thế, người tu học nên dừng lại và tự hỏi ta đã từng gieo gì để hôm nay phải nhận lấy điều này. Câu hỏi ấy không phải để tự trách, mà để nhìn sâu vào nhân duyên, để hiểu rằng mọi thứ đều có nguyên do, không có gì là ngẫu nhiên. Như hạt giống gieo xuống đất, dù ta quên, nhưng đất không quên, thời gian không quên, nghiệp không quên. Đến lúc hội đủ duyên, quả ấy sẽ trổ, dù ta có trốn tránh hay oán than cũng không thể ngăn được. Phật dạy rằng nghiệp là năng lực dẫn dắt chúng sinh trong vòng sinh tử luân hồi. Mỗi hành động, lời nói, ý nghĩ của ta hôm nay đều là những hạt giống gieo vào tâm thức, và khi đủ duyên, nó sẽ sinh ra quả báo tương ứng. Khi ta bị ai đó xúc phạm, đó có thể là quả của nghiệp ta từng gây cho người khác trong kiếp này hoặc kiếp trước. Nếu lúc ấy ta sân hận, phản ứng lại bằng oán thù, thì ta lại gieo thêm một nhân xấu mới, khiến vòng nghiệp cứ nối tiếp không dứt. Nhưng nếu ta biết nhẫn, biết dừng lại, lấy tâm từ bi mà nhìn, thì ngay giây phút đó ta đang chuyển hóa nghiệp. Hãy tưởng tượng như người ném một hòn đá xuống mặt hồ. Nếu nước hồ tĩnh, hòn đá chìm xuống và mặt nước sớm phẳng lặng trở lại. Nhưng nếu nước đang cuộn sóng, hòn đá ấy sẽ bị cuốn đi, tạo nên bao nhiêu gợn sóng khác. Tâm người cũng vậy. Khi ai đó nói lời làm tổn thương ta, nếu tâm ta tĩnh, thì nghiệp ấy dừng lại ở đó. Nhưng nếu tâm ta dậy sóng, phản ứng, trả đũa, thì sóng nghiệp lại cuộn lên, nối dài mãi không dừng. Có một người phụ nữ từng kể rằng chị luôn gặp những người khiến chị tổn thương. Chồng bội bạc, bạn bè phản bội, công việc bất công. Chị thấy đời thật cay nghiệt và nghĩ rằng mình là người xui xẻo. Nhưng một lần nghe Pháp, chị hiểu rằng có thể đó là quả của nghiệp cũ đang trổ. Và thay vì than oán, chị chọn thái độ nhẫn nhịn, chấp nhận. Thời gian sau, khi tâm chị đổi, những người xung quanh cũng đổi. Từ những người làm khổ chị, họ dần trở nên dịu dàng, dễ thương hơn. Khi ta thay đổi, nghiệp cũng thay đổi, vì tâm chính là gốc của nghiệp. Phật từng nói, tâm như người thợ dệt, nghiệp như sợi chỉ. Từng ý nghĩ, từng hành động đều đang dệt nên tấm vải đời mình. Nếu ta dệt bằng sợi chỉ sân hận, tấm vải ấy sẽ rách nát, tối tăm. Nếu ta dệt bằng sợi chỉ nhẫn nhục, bao dung, tấm vải ấy sẽ mềm mại, bền chặt, sáng trong. Người tu hành hiểu được đạo lý này sẽ không oán trách hoàn cảnh, không trách người, không than trời, mà chỉ quay vào nhìn tâm mình, nhìn nhân mình đã gieo, rồi kiên nhẫn sửa từng chút một. Trong kinh có câu chuyện về một người đệ tử bị người khác vu khống, khiến ai cũng xa lánh. Người ấy đau khổ, đến gặp Phật và thưa rằng:
Bạch Thế Tôn, con không làm gì sai, sao đời lại đối xử bất công với con như vậy? Phật mỉm cười nói, con thấy người kia đang khiến con khổ, nhưng thực ra người ấy chỉ là người mang quả đến cho con mà thôi. Nếu con biết nhận lấy với tâm bình thản, quả ấy sẽ hết. Còn nếu con nổi giận, trách móc, con lại gieo thêm nhân mới. Người đệ tử nghe xong, cúi đầu đảnh lễ, nước mắt rơi, nhưng tâm đã an. Nhẫn nhục trong những hoàn cảnh ấy không phải là yếu đuối. Đó là sức mạnh của người hiểu luật nhân quả. Người không hiểu nhân quả sẽ thấy mình bị hại. Người hiểu rồi thì biết mình đang trả nợ. Khi trả xong, tâm sẽ nhẹ, đường đời sẽ rộng mở hơn. Nghiệp không thể xóa, nhưng có thể chuyển. Chuyển bằng cách sống khác đi, nghĩ khác đi và yêu thương hơn. Nhiều người hỏi, nếu ai cũng nhẫn thì kẻ xấu chẳng phải sẽ được lợi sao? Thực ra, người xấu không thoát được nhân quả. Dù ta có nhẫn hay không, nghiệp của họ vẫn sẽ trổ. Nhưng nếu ta không nhẫn, ta chỉ tự tạo nghiệp mới cho chính mình. Nhẫn là để giữ tâm mình trong sạch, không phải để bao che cho cái ác. Nhẫn là biết dừng lại, không để tâm mình bị cuốn vào vòng sân si của người khác. Khi người kia tạo nghiệp, họ đã tự cột mình vào vòng luân hồi. Khi ta nhẫn, ta đang mở khóa giải thoát cho chính mình. Trong cuộc sống hiện đại, nhiều người chạy theo danh lợi, bị xúc phạm một chút là phản ứng gay gắt, bị chê một câu là tức giận. Nhưng thật ra, những cảm xúc ấy chỉ khiến nghiệp thêm sâu. Người biết tu sẽ không để tâm dao động vì lời khen chê. Phật dạy như hoa sen mọc giữa bùn mà không nhiễm bùn. Người tu cũng vậy, sống giữa đời mà tâm không bị đời làm ô nhiễm. Khi giữ được tâm ấy, dù ai khen hay chê, ta vẫn mỉm cười. Đó là trạng thái của người đã chuyển nghiệp. Có khi, người làm ta tổn thương chính là người giúp ta trả nợ. Như người cho ta vay một món nợ trong quá khứ, nay đến đòi lại. Nếu ta oán họ, ta chỉ đang nợ thêm. Nếu ta trả với tâm biết ơn, nợ ấy khép lại. Trong vô lượng kiếp, chúng sinh vay và trả lẫn nhau qua bao hình tướng khác nhau. Khi hiểu điều này, ta sẽ không còn oán ai, chỉ thấy thương. Vì có khi người khiến ta đau hôm nay, kiếp trước lại là người ta từng làm khổ. Khi nhân duyên trổ quả, ai còn, ai mất. Đây chỉ là vài thay đổi trong vở kịch lớn của cuộc đời. Vậy nên, khi đối diện với khổ đau, hãy tập nhìn bằng con mắt nhân quả. Thay vì trách người, hãy hỏi mình đã từng gieo gì. Thay vì phản ứng, hãy học nhẫn để cắt đứt dòng nghiệp. Mỗi lần nhẫn là một lần chuyển hóa. Mỗi lần tha thứ là một lần trả xong nợ cũ. Người biết nhẫn chẳng khác nào người đang gỡ từng nút thắt trong sợi dây trói buộc mình suốt bao kiếp. Cuối cùng, Phật dạy không ai có thể rửa sạch nghiệp cho ta ngoài chính ta. Người biết nhẫn chính là người đang rửa sạch nghiệp của chính mình. Bởi trong giây phút ta giữ được bình an giữa sóng gió, ta đang hóa giải nghiệp quá khứ và gieo nhân lành cho tương lai. Khi tâm không oán, không hận, không phản kháng, thì luân hồi không còn chỗ bám. Như ngọn lửa không có củi, tự nó sẽ tắt. Và khi lửa nghiệp tắt, trong tâm chỉ còn lại một sự sáng trong, bình yên, tự tại, thì đó chính là phước báu lớn nhất mà người biết nhẫn có thể đạt được. Trong đời sống, lời nói tưởng chừng nhẹ như gió, nhưng đôi khi lại mang sức mạnh có thể cứu người hoặc giết người. Một lời nói dịu dàng có thể khiến trái tim đang khổ đau được xoa dịu. Nhưng một câu nói thiếu kiểm soát có thể làm tan nát một mối quan hệ, làm người khác đau suốt cả đời. Vì thế, Phật dạy rằng khẩu nghiệp là một trong ba nghiệp như thân, khẩu, ý và là nghiệp dễ tạo nhất, cũng khó giữ nhất. Người biết nhẫn trong lời nói là người đang giữ cho tâm mình khỏi sa vào tội lỗi vô hình mà nhiều khi chính họ không nhận ra. Có những lúc ta nóng giận, lời nói bật ra như lửa, không kịp dừng lại. Sau đó ta hối hận, nhưng lời đã ra khỏi miệng thì không thể thu lại được. Lời nói một khi buông ra như mũi tên đã rời cung, có thể xuyên sâu vào lòng người, để lại vết thương không dễ lành. Bởi vậy, nhẫn trong lời nói không phải là nín lặng gượng ép, mà là giữ tâm tỉnh thức, để khi lời sắp thốt ra, ta biết nó từ đâu mà đến, từ lòng từ hay từ tâm sân. Phật dạy, người tu khẩu cần thực hành 3 điều: nói đúng lúc, nói đúng lời và nói từ tâm.
Nói đúng lúc nghĩa là biết khi nào nên nói, khi nào nên im. Có những việc đúng, nhưng nói không đúng lúc sẽ khiến người khác không tiếp nhận được, thậm chí phản kháng. Nói đúng lời là biết chọn ngôn ngữ hòa nhã, không thô bạo, không châm chọc, không làm người nghe tổn thương. Nói từ tâm là nói với lòng chân thật, mong đem lại lợi ích và an vui cho người khác. Khi ba điều này hòa hợp, lời nói trở thành phương tiện của từ bi, không còn là mũi dao hai lưỡi. Có người hỏi giữa nói thật và nói dễ nghe nên chọn cái nào? Câu trả lời là nói thật, nhưng phải biết nói bằng tâm từ. Có những sự thật, nếu nói trong cơn sân hận, nó trở thành dao. Nhưng cũng cùng một lời nói ấy, nếu nói trong tâm thương, nó trở thành liều thuốc. Người khéo nói không phải là người nói hay, mà là người biết khi nào nói để tâm người nghe được mở ra. Bởi lời nói không chỉ truyền ý, mà còn truyền tâm. Nếu tâm ta đầy oán hận, dù nói lời hoa mỹ, người nghe cũng cảm nhận được gai nhọn. Nếu tâm ta đầy yêu thương, dù nói lời đơn giản, người nghe vẫn thấy ấm áp. Có một câu chuyện kể rằng, một người đệ tử hỏi Phật: Bạch Thế Tôn, con phải làm sao để lời nói của con không gây hại? Phật mỉm cười, dạy rằng trước khi nói, hãy dừng lại một hơi thở và quán từ bi. Chỉ một hơi thở thôi, nhưng đủ để chuyển hóa tâm. Khi ta hít vào, ta nhận ra mình đang chuẩn bị nói gì. Khi ta thở ra, ta quán rằng người kia cũng là một chúng sinh đang khổ, cũng có nỗi đau riêng. Và trong giây phút ấy, lửa sân hạ xuống, lời nói trở nên hiền hòa hơn. Một hơi thở có thể cứu một mối quan hệ, giữ được một tâm hồn và làm nhẹ một nghiệp nặng. Trong gia đình, khẩu nghiệp là nguyên nhân khiến bao nhiêu người xa nhau. Nhiều cặp vợ chồng yêu nhau sâu đậm, nhưng vì vài lời nóng giận mà cả đời không còn nhìn mặt. Nhiều cha mẹ thương con, nhưng lời trách mắng vô tình lại khiến con tổn thương. Có những đứa trẻ lớn lên trong nỗi đau của những lời nói, không phải vì bị đánh, mà vì bị nói nặng. Lời nói có thể xây dựng, nhưng cũng có thể phá hủy. Người biết nhận nơi lời nói là người đang xây cầu nối giữa các tâm hồn, thay vì đốt cầu. Ở nơi công sở, lời nói cũng là thước đo của trí tuệ và nhân cách. Người khôn ngoan không phải là người nói nhiều, mà là người nói đúng. Họ biết khi nào nên im lặng, khi nào nên góp ý, và khi nào nên mỉm cười. Có những lúc im lặng là câu trả lời mạnh mẽ nhất, là cách giữ được hòa khí, và cũng là cách thể hiện lòng từ. Phật dạy lời nói có thể là hoa, có thể là rắn. Người biết tu lời là người biết trồng hoa trong tâm người khác. Thực hành nhẫn trong lời nói không chỉ là giữ miệng, mà là giữ tâm. Nếu tâm chưa tịnh, im lặng chỉ là sự đè nén. Nhưng khi tâm đã có tuệ, im lặng trở thành ánh sáng. Người có trí sẽ không nói để thắng người, mà nói để hiểu người. Người có từ bi sẽ không nói để hạ thấp người khác, mà nói để nâng họ lên. Mỗi câu nói là một hạt giống gieo vào lòng người nghe. Nếu là hạt giống thiện, nó sẽ sinh hoa trái an lành. Nếu là hạt ác, nó sẽ sinh oán hận và chia lìa. Có một bậc thiền sư từng nói: khi ta nói, hãy nhớ rằng mình đang nghe chính mình. Câu nói ấy khiến bao người tỉnh ngộ. Vì mỗi lời ta nói ra cũng đang trở lại trong tâm ta, nuôi dưỡng nghiệp lành hay nghiệp dữ. Nếu ta nói lời ác, chính ta là người đầu tiên bị tổn thương, vì tâm ta đã bị nhuộm bởi độc sân. Nếu ta nói lời lành, ta cũng là người đầu tiên được hưởng phước, vì tâm ta đang tràn đầy từ bi. Nhiều người tu học mỗi ngày tụng kinh niệm Phật, nhưng không giữ được lời nói, vẫn sân si, vẫn tranh hơn thua, vẫn nói lời nặng nhẹ. Họ không biết rằng khẩu nghiệp chính là thứ kéo họ xa khỏi đạo. Phật dạy giữ miệng là giữ thân là giữ tâm. Khi miệng thanh tịnh, tâm cũng dần thanh tịnh. Và khi tâm trong sáng, trí tuệ hiển lộ, phước đức tăng trưởng. Thế nên, hãy tập nói ít mà sâu, nói chậm mà chắc, nói trong chánh niệm. Mỗi khi sắp nói điều gì, hãy dừng lại, hít một hơi thật sâu, rồi hỏi lời này có cần không? Có lành không? Có làm ai khổ không? Nếu không cần, không lành và gây khổ, thì hãy im lặng. Sự im lặng ấy không phải là yếu đuối, mà là trí tuệ. Bởi người có trí biết rằng lời nói vô ích chỉ làm tâm thêm động,
mà tâm động thì khổ cũng theo sau. Nhẫn trong lời nói chính là một bước tu lớn. Người biết giữ lời là người đang giữ phước. Bởi mỗi lời thiện là một phước lành, mỗi lời ác là một vết sẹo trong nghiệp. Khi ta nói bằng tâm từ, không những người khác được an, mà chính ta cũng được an. Một lời nhẫn có thể dập tắt ngọn lửa tranh chấp. Một lời nhẫn có thể cứu được cả một đời người. Phật dạy như ông lấy mật không làm hại hoa, người nói lời từ không làm tổn thương ai. Người biết nhẫn trong lời nói chính là người đang lấy mật giữa đời, đem ngọt lành nuôi dưỡng thế gian. Khi tâm từ lan tỏa qua từng câu nói, thế giới quanh ta sẽ trở nên nhẹ nhàng, ấm áp hơn. Và khi lời nói trở thành ánh sáng, soi rọi đến đâu cũng khiến tâm người lắng dịu. Đó chính là quả lành của người biết tu khẩu, biết nhẫn nơi lời, biết dùng tiếng nói để gieo hạt bình an trong cõi đời nhiều sóng gió này. Khi bị xúc phạm, phản ứng tự nhiên nhất của con người là muốn phản kháng. Một lời nói tổn thương, một cử chỉ coi thường hay một hành động bất công đều có thể khiến ta nổi lửa sân, khiến toàn thân căng thẳng, máu dồn lên mặt, tim đập mạnh và bàn tay muốn hành động ngay lập tức. Đó là bản năng phòng vệ, là phản ứng của cái ta khi cảm thấy bị đụng chạm. Nhưng chính trong khoảnh khắc ấy, nếu ta không tỉnh thức, hành động bộc phát sẽ khiến ta tạo thêm nghiệp. Một phút nóng giận có thể khiến ta đánh mất mối quan hệ, đánh mất danh dự, thậm chí đánh mất cả phước báu đã tích lũy bấy lâu. Phật dạy rằng mọi hành động đều bắt đầu từ tâm, và tâm lại vận hành theo tiến trình xúc, thọ, tưởng, hành và thức. Khi ta tiếp xúc với cảnh, đó là xúc. Từ xúc ta sinh cảm thọ, là dễ chịu hoặc khó chịu. Từ thọ ta khởi tưởng, là nhớ lại, so sánh, gắn nhãn. Từ tưởng sinh hành, phản ứng, nói năng, cử động. Và sau cùng thức ghi nhận lại, hình thành nghiệp mới. Người không tu thì dừng lại ở hành, nghĩa là phản ứng ngay khi cảm thấy khó chịu. Nhưng người có tu thì dừng lại ở thọ, quán chiếu cảm xúc đang sinh khởi, không để nó dẫn đi. Khi nhận biết được tiến trình ấy, ta mới thấy rằng sân hận không phải đến từ bên ngoài, mà từ cách tâm ta diễn giải sự việc. Hãy thử nhìn một ví dụ. Khi ai đó nói một lời xúc phạm, nếu ta nghĩ họ đang coi thường mình, ta sẽ giận. Nhưng nếu ta nghĩ người này đang khổ nên nói ra như vậy, ta sẽ không giận. Cùng một âm thanh nhưng khác cách nhận thức, dẫn đến khác kết quả. Bởi vậy, nhẫn trong hành động không chỉ là kìm nén bên ngoài, mà là điều phục bên trong. Khi tâm đã yên, hành động sẽ tự nhiên hiền hòa. Còn khi tâm loạn, dù có cố tỏ ra bình tĩnh, hành vi vẫn mang năng lượng của sân. Khi sân khởi, cơ thể sẽ phản ứng ngay. Tim đập nhanh, hơi thở gấp, tay chân run rẩy. Đó là tín hiệu để ta nhận biết rằng lửa đang bốc trong tâm. Người có tuệ không để lửa ấy cháy lan. Họ dừng lại, thở sâu, quán niệm hơi thở để làm nguội tâm. Chỉ cần 3 hơi thở chánh niệm, năng lượng sân có thể hạ xuống. Khi hít vào, biết mình đang hít vào. Khi thở ra, biết mình đang thở ra. Từng hơi thở như làn nước mát làm dịu đi ngọn lửa trong lòng. Khi hơi thở bình ổn, hành động cũng trở nên nhẹ nhàng, đúng mực. Phật dạy rằng một niệm sân có thể thiêu đốt rừng công đức. Tất cả những phước lành ta tích lũy qua năm tháng có thể tan biến chỉ vì một hành động nóng giận. Người trí không để cho lửa sân có cơ hội bùng lên. Khi bị người khác xúc phạm, họ lùi một bước. Đây không chỉ về thân mà còn về tâm. Lùi một bước là giữ giới. Không hành động trong khi tâm chưa yên, không nói trong khi lòng còn động. Lùi để giữ mình, không phải thua cuộc, mà để thắng chính mình. Có người nói rằng nếu ai cũng nhẫn thì xã hội sẽ không có công bằng. Nhưng nhẫn không có nghĩa là để người khác làm điều sai. Nhẫn là để không hành động trong cơn sân, để khi tâm sáng suốt rồi mới xử lý. Hành động trong chánh niệm mới có trí tuệ, mới có lòng từ. Một người biết nhẫn sẽ không dùng tay để trả đũa, mà dùng tâm để chuyển hóa. Khi thấy người khác sai, họ không hành động từ oán hận, mà từ tình thương. Họ có thể vẫn nói, vẫn làm, nhưng với tâm an, không với tâm trả thù. Đó mới là hành động có phước. Trong cuộc sống hàng ngày,
Rất nhiều hành động nhỏ chứa đựng năng lượng sân mà ta không nhận ra. Đóng cửa mạnh, ném đồ vật, nói nặng lời, đi đứng vội vã, ánh mắt giận dữ, tất cả đều là biểu hiện của tâm chưa yên. Nếu ta có thể dừng lại, quan sát từng cử động của thân, từng luồng hơi thở, ta sẽ thấy sân không có thật, chỉ là một đợt sóng nổi lên rồi tan. Khi biết nhìn như thế, ta sẽ không còn để sóng kéo đi, mà chỉ đứng yên nhìn nó trôi qua. Một vị thiền sư từng dạy đệ tử rằng, khi con giận, đừng làm gì cả, đừng nói gì cả, hãy rửa tay. Người đệ tử thắc mắc, tại sao rửa tay? Sư nói, vì khi con rửa tay, nước mát sẽ nhắc con nhớ rằng cơn sân chỉ là nóng tạm thời. Nước không cần đánh lửa để dập tắt lửa, nước chỉ cần chạm vào. Cơn giận cũng vậy, nó không cần lý luận để dập tắt, chỉ cần sự tỉnh thức chạm vào. Khi chánh niệm hiện diện, sân không còn đất sống. Nhẫn trong hành động còn là biết điều chỉnh thân nghiệp. Khi muốn làm một điều gì đó trong cơn tức giận, hành động này xuất phát từ tâm gì? Từ lòng từ hay lòng hận? Nếu từ hận, dừng lại. Nếu từ thương, hãy làm. Người tu không bị trói bởi hành động, mà bị trói bởi tâm đằng sau hành động. Một việc làm nhỏ, nếu xuất phát từ sân, có thể tạo nghiệp lớn. Nhưng một việc làm lớn, nếu xuất phát từ từ bi, sẽ tạo phước vô lượng. Trong đời thường, có những tình huống buộc ta phải đối mặt. Người khác vu khống, nói xấu, lừa dối. Nếu ta đáp lại bằng hành động bạo liệt, ta chỉ khiến nghiệp chồng thêm nghiệp. Nhưng nếu ta giữ được tâm bình, hành động từ trí tuệ, kết quả sẽ khác. Nhiều người từng bị oan, nhưng thay vì phản ứng, họ chọn nhẫn. Họ hành động bằng sự điềm đạm, bằng lòng tin vào nhân quả. Thời gian trôi qua, sự thật tự sáng, oán hận tự tan. Nhẫn không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người tin sâu nhân quả. Hãy tập thực hành mỗi ngày. Khi ai đó khiến ta giận, đừng phản ứng ngay. Hít một hơi thật sâu, cảm nhận cơn nóng trong người, rồi thở ra thật dài, buông nó xuống. Nếu cần, hãy bước ra khỏi chỗ đó, đi bộ vài phút, nhìn cây, nhìn trời, để tâm lắng lại. Khi tâm đã bình, hãy quay lại, nói lời cần nói, làm điều cần làm. Hành động ấy, khi ấy mới đúng, mới thiện. Nhẫn trong hành động là cách ta chuyển hóa năng lượng sân thành năng lượng từ. Khi ta biết dừng lại, hơi thở trở thành cây cầu nối tâm với thân, nối giận dữ với bình an. Mỗi lần dừng là một lần túc, mỗi lần không hành động trong sân là một lần giữ giới, và mỗi lần giữ giới là một lần gieo phước. Như người đang đứng giữa dòng lũ mà không bị cuốn đi. Người biết nhẫn là người có sức mạnh nội tâm vững vàng, không bị hoàn cảnh lôi kéo. Người xưa có câu nhẫn nhất thời, sóng yên biển lặng. Lùi một bước, trời cao biển rộng. Khi ta lùi lại một chút, ta thấy mọi chuyện nhỏ đi. Khi ta dừng một chút, tâm ta sáng ra. Lửa sân tan, tâm từ khởi. Khi hành động không còn do sân giận, ta đang tu, đang sống trong chánh pháp. Và khi sống như vậy, mỗi cử chỉ, mỗi bước chân đều là sự chuyển hóa, là con đường đưa ta đến tự do giữa dòng đời nhiều chao đảo. Người biết nhẫn là người có phước. Bởi trong cuộc sống, điều khó nhất không phải là thắng người khác, mà là thắng chính mình. Khi cơn giận nổi lên mà vẫn giữ được bình tĩnh, đó là công phu lớn. Khi bị xúc phạm mà vẫn giữ được nụ cười, đó là trí tuệ sâu. Nhẫn không phải là kìm nén, mà là chuyển hóa. Khi nhẫn được, tâm liền an. Khi tâm áp, mặt tự nhiên sáng. Khi tâm sáng, nghiệp nhẹ dần. Tất cả những điều đó không thể thấy ngay, nhưng người có tuệ đều cảm nhận được rõ ràng trong đời sống hàng ngày. Một người hay sân, khuôn mặt lúc nào cũng cau có, ánh mắt sắc lạnh, giọng nói nặng nề. Ngược lại, người biết nhẫn thường có vẻ hiền hòa, ánh mắt sáng, lời nói nhẹ. Sự khác biệt không nằm ở diện mạo bề ngoài, mà là ở năng lượng tâm bên trong. Tâm an tỏa ra khí an, tâm sân tỏa ra khí nóng. Người có tâm bình lặng, dù không trang điểm, vẫn khiến người khác cảm mến. Đó chính là tướng tùy tâm sinh. Nhẫn chính là pháp tu giúp chuyển hóa tướng nghiệp, khiến dung mạo sáng dần lên, vận khí tốt dần lên. Phật dạy nhẫn một chút, sóng yên gió lặng.
lùi một bước, biển rộng trời cao. Một chữ nhẫn ấy chứa cả trí và đức. Khi ta nhẫn một chút, chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không. Nhiều mối oan trái trong đời chỉ vì một niệm nóng giận mà khởi. Nhưng nếu trong khoảnh khắc ấy ta biết dừng lại, biết thở, biết nhường, thì bao sóng gió tự nhiên lắng xuống. Một lời nói nhẹ có thể cứu cả một mối quan hệ. Một cái lùi đúng lúc có thể tránh cả một kiếp nạn. Nhẫn là giữ được phước, mà phước ấy chính là nền tảng cho mọi an lạc sau này. Người biết nhẫn không phải là người không gặp nghịch cảnh, mà là người gặp nghịch cảnh mà không khổ. Họ hiểu rằng mọi việc xảy ra đều có nhân duyên, đều là kết quả của nghiệp cũ. Thay vì chống lại, họ học cách buông, học cách nhìn sâu. Khi bị chỉ trích, họ không vội biện minh. Khi bị hiểu lầm, họ không vội phản kháng. Họ mỉm cười, biết rằng thời gian sẽ làm sáng tỏ tất cả. Người như thế, Phật thương, người mến, nghiệp nhẹ, phước dày. Có người từng hỏi một vị thiền sư: tại sao con nhẫn mà vẫn gặp chuyện khổ? Sư đáp: vì con nhẫn để chờ hết khổ, chứ không nhẫn vì lòng từ. Nhẫn có hai loại: nhẫn vì ép mình và nhẫn vì hiểu đạo. Nhẫn vì ép mình thì khổ vẫn còn, vì tâm chưa chuyển. Nhẫn vì hiểu đạo thì khổ tan, vì thấy rõ bản chất vô thường của mọi sự. Khi tâm không còn chấp thì dù cảnh có trái ý vẫn là bình an. Phước lớn đến từ sự chuyển hóa ấy, chứ không phải chỉ từ việc chịu đựng. Trong kinh có kể chuyện một vị Bồ Tát bị vua ca lợi chặt thân thể, nhưng Ngài vẫn không sinh tâm sân. Ngài chỉ khởi tâm từ: nguyện rằng nguyện cho ta đời đời không sinh tâm oán hận, dù bị kẻ khác làm hại. Chính vì vậy mà sau này Ngài thành Phật, hiệu là Thích Ca Mâu Ni. Từ câu chuyện ấy, ta thấy rõ phước lớn nhất không phải là được người đời khen, mà là giữ được tâm không động trong nghịch cảnh. Người thường gặp chút khổ đã oán, gặp chút trái ý đã than. Người có trí lại thấy khổ là dịp luyện tâm, là cơ hội để trui rèn nhẫn lực. Nhẫn là đức hạnh cao nhất, cũng là nền móng của mọi phước báu. Trong đời sống, người biết nhẫn thường tránh được nhiều tai họa. Bởi khi tâm nóng, dễ hành động sai, lời nói thiếu suy xét, dễ gây xung đột. Nhưng người biết nhẫn thì không để tâm dẫn đi, nên ít tạo nghiệp mới. Họ biết dừng, biết quan sát, nên không bị cuốn vào thị phi. Cũng vì thế mà họ ít bị oán hận, ít gặp rắc rối. Người như vậy, đi đến đâu cũng được kính trọng, được người quý mến, được Phật gia hộ. Có câu chuyện kể về một người làm quan thanh liêm, thường bị kẻ tiểu nhân ganh ghét. Một lần, có người vu oan cho ông tham ô. Ông không biện minh, chỉ mỉm cười nói: nếu tôi thật có tội, trời sẽ biết. Nếu tôi không tội, lời dối trá tự nhiên sẽ tan. Ít lâu sau, sự thật được sáng tỏ. Người vu oan bị phơi bày, còn ông được thăng chức. Nhẫn như thế không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người tin vào nhân quả. Người nhẫn được thường có vận mệnh thuận hơn. Khi tâm không sân, khí huyết điều hòa, thân khỏe mạnh, giấc ngủ yên, trí sáng suốt. Ngược lại, người hay giận dễ bệnh gan, bệnh tim, bệnh huyết áp. Sân hận không chỉ đốt cháy công đức, mà còn đốt luôn thân thể. Mỗi lần nổi giận là một lần tự hại mình. Còn người biết nhẫn, mỗi lần chịu thiệt là mỗi lần tăng phước. Vì khi ta không trả oán, nghiệp xấu dừng lại, không nhân thêm duyên mới. Dần dần, nghiệp nhẹ đi, phước tăng lên, đời sống tự nhiên thuận lợi hơn. Nhiều người từng trải nghiệm điều này. Khi mình nóng nảy, mọi việc đều rối. Khi mình yên, mọi việc tự nhiên suôn sẻ. Đó không phải là ngẫu nhiên, mà là năng lượng. Tâm an thì cảnh thuận, tâm loạn thì cảnh nghịch. Người biết nhẫn giữ được tâm an, nên cảnh theo đó mà yên. Họ không phải làm nhiều, không phải tranh giành, mà vẫn được người giúp đỡ, được việc hanh thông. Phước của người nhẫn chính là phước của người sống thuận pháp giới, không nghịch lại dòng nhân quả. Một người mẹ biết nhẫn sẽ giữ được gia đình ấm êm. Một người cha biết nhẫn sẽ dạy được con bằng tình thương thay vì bạo lực. Một người chồng biết nhẫn sẽ gìn giữ hạnh phúc khỏi những cơn giận vô cớ. Một người vợ biết nhẫn sẽ khiến nhà trở nên yên vui. Cái phước ấy không đến từ tiền bạc, mà đến từ sự an hòa trong từng lời nói, từng hành động,
Ở đâu có người biết nhẫn, ở đó có bình an. Có người nhẫn mà không nói ra, nhưng trong tâm vẫn hừng hực oán. Đó chưa phải là nhẫn thật. Nhẫn thật là khi bên ngoài yên mà bên trong cũng yên, không còn sóng ngầm. Khi người khác làm tổn thương mình, thay vì nghĩ ta phải trả lại, ta nghĩ ta cảm ơn vì họ cho ta cơ hội tu nhẫn. Chính trong niệm đó, nghiệp liền tan. Bởi nghiệp chỉ có thể được hóa giải bằng tâm lành, không thể bằng tâm oán. Phật từng dạy, người biết nhẫn là người đang giữ giới, đang hành thiền, đang tạo phước cùng lúc. Giữ giới vì không tạo ác nghiệp, hành thiền vì quan sát được tâm mình, tạo phước vì giữ được năng lượng thiện lành. Nhẫn chính là pháp môn gói trọn cả ba công đức ấy. Không cần tụng nhiều kinh, không cần làm nhiều việc lớn, chỉ cần trong đời thường, khi gặp nghịch cảnh mà biết mỉm cười, ấy đã là đang tu, đang tích phước. Nếu nhìn lại, ta sẽ thấy những người an nhàn, được người quý trọng, đa phần là những người có lòng bao dung. Họ ít nói nặng lời, ít hơn thua, luôn giữ được sự điềm đạm. Phước ấy không phải tự nhiên mà có, mà từ bao năm nhẫn nại, không sân, không chấp. Mỗi lần nhẫn là mỗi lần gieo hạt lành, nhiều lần nhẫn là nhiều hạt phước. Đến một lúc, phước ấy kết thành quả ngọt, như đời sống an ổn, tâm hồn thư thái, gặp dữ hóa lành. Nhẫn là chiếc áo giáp mềm nhất mà bền nhất. Người mặc áo giáp ấy đi giữa đời không sợ sóng gió, vì dù người khác có làm gì, tâm họ vẫn yên. Khi tâm không động, thế gian không thể làm hại. Khi tâm không oán, phước đức tự nhiên sinh. Người biết nhẫn không cần cầu Phật cũng được Phật gia hộ, vì họ đang sống đúng với lời Phật dạy. Cho nên, nhẫn không chỉ là đức hạnh, mà là phước báu. Người biết nhẫn, tâm an, nghiệp nhẹ, tướng sáng, thân khỏe, được lòng người, được trời che chở. Mỗi lần nhẫn là một lần gieo hạt phước vào tâm. Hạt ấy nảy mầm thành an lạc, lớn dần thành trí tuệ, kết quả thành tự do. Khi ấy, dù sống giữa thế gian đầy sóng gió, người biết nhẫn vẫn an nhiên như sen trong bùn, không nhiễm, không động, tỏa hương giữa đời. Khi một người nhẫn đến cùng, tâm họ không còn dao động trước bất kỳ điều gì. Không phải vì họ chai lì, cũng không phải vì họ thờ ơ, mà vì họ đã thấy rõ bản chất của mọi hiện tượng. Họ hiểu rằng khen hay chê chỉ là âm thanh, được sinh ra từ miệng người khác, rồi tan trong gió. Họ hiểu rằng danh hay lợi chỉ là bóng mây, có đó rồi mất đó. Khi tâm không còn bị trói bởi lời khen, không còn bị đốt bởi lời chê, thì ngay lúc ấy, người ấy đã chạm đến hương vị của giải thoát. Trong đời, điều khiến con người đau khổ không phải là cảnh, mà là tâm phản ứng với cảnh. Có người chỉ cần nghe ai đó nói một câu trái ý, liền khổ suốt nhiều ngày. Có người bị mất mát, liền dằn vặt không nguôi. Nhưng cũng có người, dù giữa bao thị phi, vẫn giữ được nụ cười nhẹ, ánh mắt hiền. Đó là vì họ đã thấy ra tất cả chỉ là vô thường. Khi đã thấy rõ vô thường, thì còn gì để giận, còn gì để bám, còn gì để mất. Nhẫn là con đường đi từ phàm đến thánh, từ khổ đến an, từ ràng buộc đến tự do. Người còn sân là người còn bị trói trong nghiệp. Người biết nhẫn là người đang tháo từng nút dây của phiền não. Khi nhẫn đến tận cùng, không còn ai để giận, không còn gì để chấp, thì đó chính là vô ngã. Vô ngã không phải là mất mình, mà là không còn cái ta nhỏ bé, đầy phân biệt. Khi cái ta tan đi, chỉ còn lại lòng từ rộng lớn. Có người hỏi, làm sao biết mình đang tiến gần đến giải thoát? Câu trả lời rất giản dị. Hãy xem khi ai đó xúc phạm ta, tâm ta còn động không? Nếu còn động, nghĩa là còn chấp. Nếu không động, nghĩa là tâm đã lặng. Cảnh đời vẫn vậy, người vẫn thế, chỉ khác là ta không còn dao động nữa. Giải thoát không nằm ở nơi xa, mà nằm ngay trong từng khoảnh khắc. Ta không còn bị cảnh chi phối. Phật từng nói, nhẫn nhục không chỉ là hạnh của người hiền, mà là hạnh của bậc thánh. Vì chỉ người có trí tuệ lớn mới có thể nhẫn mà không khổ. Người thường nhẫn trong ức chế, còn bậc trí nhẫn trong an lạc. Người thường nhẫn vì sợ hậu quả, còn bậc trí nhẫn vì thấy rõ nhân quả. Người thường nhẫn trong mong đợi, còn bậc trí nhẫn trong buông xả. Khi tâm đã vượt lên khỏi đối đãi,
thì nhẫn không còn là nhẫn nữa, mà là tự nhiên. Có một câu chuyện kể rằng một vị thiền sư mỗi ngày đều bị người làng chửi rủa. Đệ tử tức giận hỏi: "Sư, sao người cứ chịu nhục như vậy?" Sư mỉm cười đáp: "Nếu ai đó đem quà đến mà ta không nhận thì quà ấy thuộc về ai?" Đệ tử đáp: "Thuộc về người đem." Sư nói: "Cũng vậy, họ đem lời xấu đến, ta không nhận thì lời ấy vẫn thuộc về họ." Chỉ một câu nói đủ để hiểu được tinh thần của nhẫn. Khi tâm không tiếp nhận thì mọi xúc phạm đều hóa gió thoảng. Người biết nhẫn sâu thì lòng từ tự nhiên sinh khởi. Khi ta không còn oán ai, không còn chấp ai, thì chỉ còn tình thương. Thương người vì họ chưa biết, thương người vì họ cũng đang bị phiền não dẫn dắt. Từ bi ấy không phải là thứ học trong sách, mà là kết quả của một tâm đã rèn qua lửa khổ, đã hiểu nỗi đau, đã biết tha thứ. Khi lòng từ tràn đầy thì dù ai nói gì, làm gì, ta cũng chỉ thấy bình yên. Đó chính là hương vị của giải thoát, là nơi không còn hận, không còn sợ, không còn mong cầu. Giải thoát không phải là rời khỏi thế gian, mà là sống trong thế gian mà tâm không bị thế gian chi phối. Người tu nhận đến tận cùng, dù đang giữa chợ đời, vẫn như đang ở trong thiền thất. Mắt thấy, tai nghe, nhưng tâm không động. Cảnh đến thì biết, cảnh đi thì buông. Mọi việc thuận nghịch đều là duyên. Mọi người đến đi đều là Phật đang dạy mình. Khi thấy được như vậy, ta sống mà không còn khổ. Đó là tự do thật sự. Trong kinh, Phật ví người tu nhẫn như đất. Người ta đổ nước dơ lên đất, đất vẫn im lặng. Người ta rải hương hoa, đất cũng im lặng. Đất không hận, không vui, không chọn lựa. Tâm người tu cũng vậy. Khi ai khen, không vui mừng. Khi ai chê, không phiền giận. Khi được, không kiêu. Khi mất, không sầu. Nhận đến mức đó, tâm không còn dao động, thì trí tuệ tự nhiên khai mở. Trí tuệ ấy không đến từ sách vở, mà từ trải nghiệm. Mỗi lần ta nhẫn qua một cơn giận, trí sáng thêm một chút. Mỗi lần ta buông được một điều chấp, tâm rộng thêm một chút. Đến khi không còn gì để buông nữa, nghĩa là ta đã trở về với tánh biết nguyên sơ, là nơi không còn khổ đau, không còn phân biệt. Đó là niết bàn giữa đời này, không phải nơi nào xa. Người biết nhẫn sâu, không cần nói đạo, đã là đạo. Vì mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi ánh nhìn của họ đều toát ra sự tĩnh lặng. Họ không cần dạy ai, nhưng ai đến gần họ cũng thấy bình yên. Đó là sức mạnh của tâm vô ngã. Tâm ấy như mặt hồ phẳng lặng, soi chiếu tất cả mà không giữ gì. Nhẫn là con đường đưa đến tâm ấy. Đến đây, ta có thể thấy, nhẫn không chỉ là một đức tính đạo đức, mà là cánh cửa mở ra trí tuệ và từ bi. Khi tâm không còn bị xúc động bởi khen chê, thị phi, được mất, thì tâm ấy tự nhiên an trụ trong chánh niệm. Khi chánh niệm trọn vẹn, trí tuệ phát sinh. Khi trí tuệ phát sinh, ta thấy ra chân lý vô ngã. Khi vô ngã hiển lộ, khổ đau không còn chỗ bám. Như ngọn đèn soi sáng căn phòng tối, nhẫn chính là ngọn đèn đưa tâm ra khỏi bóng đêm vô minh. Người tu hành nếu chỉ biết tụng kinh mà không biết nhẫn thì đạo chưa sâu. Vì tụng kinh là để hiểu đạo, còn nhẫn là để sống đạo. Tụng kinh là gieo trí, nhẫn là gieo phước. Khi trí và phước đủ, con đường giải thoát tự mở. Phật không hứa sẽ gánh khổ cho ta, nhưng Ngài chỉ cho ta con đường để tự gỡ khổ. Và một trong những pháp căn bản nhất chính là nhẫn. Nhẫn để dừng nghiệp, nhẫn để sinh phước, nhẫn để mở trí, nhẫn để vào từ bi. Đến khi nhẫn trọn vẹn, không còn phân biệt ta, người, đúng, sai, thì đó chính là vô ngã. Vô ngã là gốc của niết bàn, là cội của an lạc. Khi nhẫn đến cùng, tâm không còn dao động. Khi tâm không dao động, trí tuệ khai mở. Khi trí tuệ khai mở, từ bi lan tỏa. Khi từ bi lan tỏa, vô ngã hiển bày. Và khi vô ngã hiển bày, đó chính là giải thoát. Nhẫn, cuối cùng, là hương vị của niết bàn, như không cay đắng, không ngọt ngào, chỉ thuần một vị tĩnh lặng. Ai nếm được vị ấy, dù sống giữa nhân gian, cũng đã ở trong cõi Phật. Ngẫm lại toàn bộ lời Phật dạy, ta hiểu rằng
Người biết nhẫn không phải là người yếu đuối, mà là người có trí tuệ. Nhẫn không phải là chịu thiệt, mà là biết gieo nhân lành để gặt quả phước. Nhẫn là sức mạnh của người biết nhìn xa, biết rằng mọi điều trong đời đều có nhân duyên, có khởi và có diệt, có vay và có trả. Người nóng giận thắng được phút chốc, nhưng thua cả đời. Người biết nhẫn chịu thua một bước, nhưng được cả cõi tâm an ổn, được cả phước đức dài lâu. Cuộc sống này vốn không ai tránh khỏi va chạm. Có người chê, có người khen, có lúc thuận, có lúc nghịch. Nhưng người biết nhẫn thì tâm vẫn như mặt hồ lặng, chẳng vì gió mà nổi sóng. Họ hiểu rằng lời nói của người khác chỉ là tiếng vọng, còn sự bình yên thật sự nằm ở nơi chính mình. Mỗi lần biết dừng lại, biết nhẫn một chút là mỗi lần giữ được phước báu của mình không bị mất đi. Phật dạy rằng nhẫn là con đường ngắn nhất để đi đến bình an. Vì khi ta nhẫn, ta không tạo thêm nghiệp mới. Khi không tạo nghiệp mới, nghiệp cũ tự tiêu dần. Khi nghiệp tiêu, khổ không còn. Bình an vì thế mà sinh ra, không phải từ bên ngoài, mà từ tâm không còn chống đối. Người biết nhẫn sống nhẹ như mây, thông dong như gió. Dù cảnh nghịch vẫn tự tại, dù người trái vẫn từ bi. Mỗi khi sân nổi lên, hãy dừng lại một hơi thở. Hãy tự hỏi, người kia cũng đang khổ như ta, vậy ta có cần thêm khổ cho nhau không? Khi hiểu được điều đó, cơn giận sẽ tan như sương gặp nắng. Mỗi khi bị tổn thương, hãy nhớ đây là nghiệp đang được gội rửa. Không ai thoát khỏi nhân quả, nhưng người có trí biết dùng nhẫn để trả nghiệp nhẹ nhàng, thay vì oán hận mà tạo nghiệp mới. Cứ thế, từng chút một, tâm ta dần trở nên mềm hơn, hiền hơn, sáng hơn. Trong kinh Phật có câu: người biết nhẫn là người thắng trận không cần gươm đao. Thắng ở đây không phải là thắng người khác, mà là thắng chính mình. Thắng được sân hận, thắng được tự ái, thắng được cái tôi đầy chấp trước. Khi đã thắng được chính mình thì chẳng còn ai để thắng, chẳng còn ai để thua. Mọi chuyện đời bỗng trở nên nhẹ như mây bay. Đó là chiến thắng lớn nhất, chiến thắng của trí tuệ và từ bi. Nhẫn là ánh sáng chiếu rọi trong đêm vô minh, là ngọn đèn soi đường cho người đang lạc trong khổ. Khi ta học nhẫn, ta đang học cách sống tỉnh thức. Khi ta sống tỉnh thức, ta đang bước từng bước đến an vui. Không cần tìm cầu điều gì xa vời, chỉ cần một niệm nhẩm trong giây phút hiện tại cũng đủ làm thay đổi cả cuộc đời. Khi ta nhẫn, ta đã chọn không gieo thêm khổ. Khi ta nhẫn, ta đã giữ cho người khác một cơ hội và cho chính mình một lối thoát. Khi ta nhẫn, ta đang tu phước. Và khi phước đủ, mọi việc tự nhiên thuận. Người biết nhẫn không cần nói nhiều về đạo, vì chính đời sống họ đã là bài pháp sống động. Giờ phút này, xin mời đại chúng cùng quán niệm trong thinh lặng. Hít vào, ta biết ta đang hít vào. Thở ra, ta biết ta đang thở ra. Cảm nhận hơi thở đi qua thân, đi qua tâm, cuốn trôi mọi phiền não. Chắp tay trước ngực, ta hồi hướng công đức này đến tất cả chúng sinh. Nguyện ai cũng biết nhẫn, biết từ, biết buông, để cùng nhau sống trong an lạc. Nguyện cho tất cả chúng ta từ hôm nay biết chọn nhẫn thay vì sân, biết chọn hiểu thay vì chấp, biết chọn thương thay vì hận. Để mỗi ngày trôi qua là một ngày ta đến gần hơn với an lạc chân thật mà Phật đã chỉ dạy. Nếu thấy bài giảng này có ích, xin đại chúng cùng hoan hỷ đăng ký kênh để cùng nhau gieo duyên lành, học Pháp, nghe Phật và giữ tâm bình an giữa dòng đời nhiều sóng gió. Nam Mô A Di Đà Phật.